Có một ngôi sao nổi tiếng xuất hiện, từ đó kéo theo là vô vàn fan hâm mộ nữ. Có một gã say rượu nhân cơ hội đó mà vòi tiền cô gái trẻ. Vì không để vụt mất những tấm ảnh chụp thần tượng của mình, cô gái đành vung tiền ném cho lão, còn bản thân mình thì nhanh chân chạy mất. Người phụ nữ khoác bên ngoài chiếc áo dạ măng tô trắng kiêu sa, bước từng bước chân quyền lực qua đám đông. Cảm giác khung cảnh hỗn loạn xung quanh chẳng ảnh hưởng gì tâm trạng tới cô ấy vậy. Cô ấy xuất hiện tại ga tàu lửa, đằng sau lưng cô còn có sự góp sức của cả một ekip phía sau. Cảnh sát đã ra quân muốn bắt những người vô gia cư về trại tị nạn tập trung. Họ làm vậy để trả lại sự văn minh cho xã hội. Đám đông cứ nháo nhào chạy còn cảnh sát vẫn đuổi sát nút phía sau. Đồng bọn của cô gái trên đường thực hiện kế hoạch, không may đã bị tay bay vạ gió dẫn đến tai nạn. Khi cô nàng muốn từ bỏ cuộc chơi cũng là lúc cảnh sát đuổi tới ga tàu lửa. Mục tiêu mà cô nhắm đến đã tự đưa mình tới cửa, đúng là trời giúp cô mà. Cô gái đã tốt bụng giang tay cứu giúp anh chàng khỏi cuộc truy đuổi của cảnh sát. Nếu bạn nghĩ rằng cô ấy lương thiện thì đã nhầm rồi, trên cuộc đời này đâu ai cho không ai cái gì cả. Cô ấy từ bi giúp đỡ anh ta là muốn nhắm tới tài năng của anh ấy mà thôi. Trên đời không có bữa ăn nào miễn phí cả, và cũng không có tiên nữ cứu thế nào ở đây, chỉ có một cô gái có chuẩn bị vì bạn mà đến thôi. Cô gái giăng ra thiên la địa võng để bẫy anh ấy, nhưng người đàn ông nhất quyết từ chối mà tiêu sái quay lưng bỏ đi. Khi ra ngoài lại gặp sự kiểm tra của cán bộ toa tàu khiến anh bối rối, không còn sự lựa chọn nào khác buộc phải quay lại khoang của cô gái. Dù sao thì chết trong tay người đẹp xuống âm phủ làm quỷ đa tình, còn hơn là bị phát hiện ra không có vé và tống khỏi con tàu về cái máng lợn rách khi xưa. Tuy vậy nhưng anh chàng vẫn rất cứng cỏi đòi yêu cầu quyền lợi cho bản thân mình. Nhìn bề ngoài anh ấy bết bát vậy thôi nhưng sâu bên trong tâm hồn lại là một người cha tốt. Điều kiện duy nhất anh ấy đưa ra chỉ là muốn tìm kiếm tung tích đứa con gái thất lạc của mình mà thôi. Nếu cô ấy có thể đáp ứng điều đó thì anh ta sẽ tự bán mình làm tay sai cho cô. Người phụ nữ rất thông minh lấy con gái anh ta ra làm mục tiêu công kích. Nếu anh ta chụp ảnh giúp cô ấy thì anh ấy sẽ có được đứa con gái mà mình hằng mong nhớ. Bài test đầu tiên cho anh ấy là chụp lại các bức ảnh khi người nổi tiếng đang đánh bài. Vì anh đã từng là dân trong nghề nên chỉ nói như vậy cũng đủ để anh hiểu mình cần làm gì rồi. Người đàn ông đã từng là một tay săn ảnh kỳ cựu dù đã bỏ nghề từ lâu, nhưng dù sao tấm da của lạc đà cũng sẽ tốt hơn một con ngựa gầy. Anh ta nhanh nhạy phát hiện lỗ hổng trong hành động của tiếp viên nhà ăn, cứ 20 phút họ sẽ mở cửa thông gió cho thoáng khí một lần. Anh ấy hẹn cô gái ngày hôm sau sẽ trao đổi bức ảnh và địa chỉ của con gái anh ấy, sau đó liền dứt khoát rời đi. Nếu không biết trước anh ấy là thợ săn ảnh thì tôi còn tưởng anh ấy xuất thân là lính đặc công cơ đấy. Nhìn cách anh ấy chuyên nghiệp leo qua các khoang tàu quả khiến người ta vừa thán phục lại lo lắng dùm cho tính mạng của anh ta. Nghề nào cũng có khó khăn của nó, và để có những bức ảnh hot thì người thợ săn ảnh đôi khi phải đánh đổi bằng máu và cả tính mạng của mình. Đám sao hạng A vẫn chưa biến được vận đen đang tìm tới mình mà vui vẻ cười đùa. Gã vệ sĩ đã phát hiện ra sự xuất hiện của người đàn ông khi anh ta đang đu mình trên thân tàu hỏa chuẩn bị tác nghiệp. Khi anh ta đã chụp được kha khá ảnh rồi thì đám cậu ấm kia mới được chim lợn thông báo cho mà giật mình rối rít che mặt. Thợ săn ảnh và tên vệ sĩ đô con vật lộn cùng nhau trên nóc tàu hỏa giữa thời tiết lạnh cắt da cắt thịt. Khoảnh khắc cái chết đến gần trong gang tấc do tàu hỏa đi vào hầm, thợ săn ảnh nhân hậu đã ấn gã vệ sĩ nằm dạp xuống nóc tàu hỏa, còn mình thì hy sinh chạy rượt đuổi theo con tàu đang lao như bay. Nghề vệ sĩ cũng thật không dễ làm, kiếm được đồng tiền của người ta cũng phải đánh đổi rất nhiều. Những bức ảnh đó là hy vọng cuối cùng để thợ săn ảnh được gặp con gái mình nên anh ấy nhất quyết không chịu giao ra. Anh thả tay để thân mình rơi tự do khỏi tàu hỏa, biết rằng rất nguy hiểm thậm chí là đối mặt với cái chết, nhưng anh ấy vẫn nguyện thử chút may mắn cuối cùng của cuộc đời mình. Làn nước lạnh lẽo thấm vào từng thớ thịt như gột rửa sạch bụi bẩn và tội lỗi trong anh. Con người anh từ giây phút này nếu chết đi thì tốt, nhưng không chết thì coi như anh sẽ được tái sinh thêm lần nữa. Cô phóng viên gọi cho đồng bọn của mình giúp đỡ tìm kiếm tung tích quanh khu vực anh ta vừa rơi xuống, bởi vì cô ta lo lắng trong chiếc máy ảnh có ảnh chụp của mình nếu bị cảnh sát phát hiện ra thì sẽ rất phiền phức. Khi thợ săn ảnh bị chìm xuống đáy sông thì anh ta đột ngột mở mắt và ngoi lên khỏi mặt nước, nhưng lại vì quá kiệt sức mà buông xuôi phó mặc sự sống của mình theo dòng nước lạnh lẽo. Đành phải xin lỗi đứa con gái bị bệnh tim đáng thương của anh ấy rồi. Người cha bất tài này có lẽ sẽ nằm lại nơi khúc sông oan nghiệt này. Trước kia vì cứu con gái mình anh đã từng mạo hiểm lao vào khách sạn chụp ảnh gã bác sĩ bệnh hoạn, lột tẩy được chiêu trò cấy tế bào gốc hồi xuân của lão ta, nhưng thật ra làm các nạn nhân hôn mê rồi hấp diêm. Vì gánh trên mình trọng trách nuôi cả gia đình và tiền viện phí cho con gái anh ấy không ít lần phải chịu cảnh muối mặt. Lão bác sĩ đã biết đến sự tồn tại của những bức ảnh và bắt đầu tấn công đến cuộc sống riêng tư của thợ săn ảnh. Ông ta ép buộc anh ấy xóa các bức ảnh đó đi đổi lại sẽ giúp chữa bệnh tim cho con gái anh. Thợ săn ảnh bị người vợ bắt phải lựa chọn giữa gia đình và chính nghĩa khiến anh ấy rất khó xử. Cô phóng viên bị sự chế nhạo của đồng nghiệp mà phẫn uất tới phát khóc. Cuộc sống của người trưởng thành thật phức tạp và khó khăn mệt mỏi. Khi cô muốn từ bỏ thì lại nhận được cuộc điện thoại của tiến sĩ Kim. Ông ta đưa ra mồi nhử là tin hot để hẹn cô đến hộp đêm gặp mặt. Sau một hồi đắn đo thì cô vẫn bước vào bên trong, nhưng trong tâm thế luôn cảnh giác cao độ và lăm le trong tay luôn thủ sẵn súng kích điện. Đối mặt với một tên hiếp dâm thì cô cần phải cẩn trọng như vậy. Trước những món lời hậu hĩnh mà gã ta đưa ra khiến cho cô phóng viên bị làm cho mờ mắt. Cô sẵn sàng đánh đổi lương tâm con người và đạo đức nghề nghiệp để đổi lấy cơ hội thăng tiến cho bản thân. Vô tình hành động ham hư vinh đó của cô đã tiếp tay cho kẻ ác có cơ hội chuyển mình lật ngược thế cờ. Hai ông lão đánh cá vô tình phát hiện ra thợ săn ảnh bên bờ sông trong tình trạng bị đuối nước, họ tốt bụng đưa anh tới bệnh viện. Thợ săn ảnh nhờ có công chụp được bức ảnh của tiến sĩ Kim mà được cấp trên khen ngợi. Các đồng nghiệp đều vui vẻ chúc mừng anh ấy, ai nấy đều cảm thấy mừng cho anh cuối cùng cũng có thể khổ tận cam lai rồi. Bên cạnh đó vẫn có vài người ác ý chỉ nhếch mép cười khẩy, lại có cô đồng nghiệp nữ không hài lòng lên tiếng chất vấn anh ấy nữa chứ.
nhưng vì bám trụ công việc để kiếm tiền lo cho gia đình nên anh ấy đều im lặng nhẫn nhịn không hé răng nửa lời gì cả. Thợ săn ảnh may mắn mắc vào lưới đánh cá lên mới giữ được tính mạng, nhưng vì vậy trên bụng của anh ấy bị lưới đánh cá cắt đứt một khoảng lớn. Ông bác sĩ già đã giúp đỡ anh ấy khâu lại cẩn thận. Mọi người đều khen anh ấy may mắn, mà không hề biết đó chỉ là một chút may mắn nhỏ nhoi trong cuộc đời đầy giông bão và xui xẻo của anh ấy mà thôi. Ông bác sĩ già đã lần theo danh thiếp trong ví của thợ săn ảnh mà gọi điện đến tòa soạn báo để người nhà bệnh nhân nôn ra tiền viện phí. Ông bác sĩ già không tiếc lời ngon ngọt thao túng tâm lý. Ông ấy miêu tả độ thân thiết của thợ săn và tổng biên tập tòa báo khiến cho chàng vest xanh tỏ ra ái ngại thay. Cô trợ lý không còn cách nào khác là ghi lại thông tin liên lạc của bệnh viện để ông bác sĩ yên tâm mà cúp máy. Chính điều đó vô tình cố đã để lộ thông tin vị trí cơ mật của cơ quan mình cho người khác. Do sự ép buộc và đe dọa của tiến sĩ Kim mà nạn nhân bị ông ý hiếp dâm buộc phải mở họp báo đính chính lại sự việc. Cô ấy tự lừa dối lương tâm mình như một cái máy đọc ra những lời biện minh cho tiến sĩ Kim được biên soạn từ trước. Cũng nhờ đó tiến sĩ Kim thoát khỏi án tù vì tội hiếp dâm. Cũng chính điều đó đẩy người săn ảnh từ vị trí được tôn sùng như người hùng bây giờ lại là tên tội đồ bị cả xã hội chửi rủa. Bác sĩ Kim được phát hiện đã chết, nguyên nhân chính được cho là tự sát do bị áp lực từ dư luận khiến cho suy sụp và quẫn trí. Người mặc vest lừa cô trợ lý tòa soạn đi cắm hoa, còn mình nhân cơ hội đó trộm đi tờ giấy nhớ có ghi địa chỉ bệnh viện nơi thợ săn ảnh đang nằm điều trị. Thợ săn ảnh tỉnh dậy trên giường bệnh do bị giấc mơ và lời nói lạnh nhạt của vợ cũ dọa sợ. Anh thấy chân mình bị gã đồ tể cắt cụt khiến cho quá khiếp đảm mà hét lớn rồi vùng tỉnh dậy. Hóa ra là giấc mơ trong giấc mơ, anh vô tình bị cuốn vào hai giấc mơ khiếp đảm chồng chéo lên nhau. Việc đầu tiên khi tỉnh dậy là kiểm tra chân của mình, thấy nó vẫn còn lành lặn thì anh mới an tâm thở phào một hơi. Nước mắt đàn ông không rơi bao giờ nhưng bây giờ lại dễ dàng rơi chỉ vì một câu nói tàn nhẫn của người vợ. Cô thư ký tòa soạn chỉ vì cho phép người lạ vào văn phòng làm việc nên đã bị sa thải ngay lập tức, khiến cho cô ấy phải vừa khóc vừa dọn dẹp đồ đạc rất thương tâm. Cô ấy không biết bản thân mình đã sai ở đâu nữa mà nằm im rồi vẫn bị trúng đạn như vậy. Sau một hồi bị hỏi cung thì cô gái mới chợt nhớ tới cuộc gọi ban sáng đến từ bệnh viện, thì phát hiện ra tờ ghi chú đã biến mất. Đó là lý tại sao gã mặc áo vest xanh lại có thể tự tin như thế. Thợ săn ảnh đã đánh hơi ra mùi nguy hiểm, một đám vệ sĩ áo đen đã đến bệnh viện lùng bắt anh ấy. Ông bác sĩ già nhân cơ hội nhìn thấy đám người áo đen liền bắt anh ta trả tiền viện phí cho thợ săn ảnh. Cũng không thể trách ông ấy được bởi vì bệnh viện vắng khách như chùa Bà Đanh, mãi mới có một bệnh nhân nên cần chặt chém nhiệt tình một chút. Dẫu sao đó cũng là tiền để duy trì cái bệnh viện lớn này cơ mà. Tên áo đen lươn lẹo nói không mang theo tiền mặt, nhưng cô y tá đã nhanh trí đưa cho anh ta mã quét tiền để thanh toán qua mạng. Vì sự chu đáo của các bác sĩ và y tá bệnh viện nên anh ta đành ngoan ngoãn đóng tiền viện phí cho thợ săn ảnh. Chính vì bị câu giờ quá lâu tại quầy thu ngân của bệnh viện nên đám áo đen đã bị mất dấu thợ săn ảnh. Đợi bọn chúng bỏ đi tìm ở vị trí khác, anh ấy mới lê lết cái thân thể đài đơn của mình đi cầu thang bộ bỏ trốn. Một cuộc rượt đuổi gay cấn như phim bom tấn đã xảy ra. Thợ săn ảnh vứt la liệt đồ vật anh ấy thấy trong tầm tay ra chặn đường đi của bọn áo đen. Bọn họ rượt đuổi nhau từ tầng trên xuống cầu thang và bây giờ xuống cả nơi công trình đang sửa chữa. Tên áo vest xanh và cô gái xinh đẹp vẫn ra sức đấu võ mồm cùng nhau. Anh một câu tôi một câu, không mợ nào chịu thua mợ nào. Thợ săn ảnh vô tình làm đổ giá đựng axit. Trong quá trình giằng co đánh nhau, đôi dép bệnh viện mà anh ấy đang đi đã tuột mất từ lúc nào rồi. Anh ấy đành cắn răng đi chân trần bước qua nền nhà chứa đầy axit. Bên tòa báo Sunday đã tìm ra và gọi điện đến bệnh viện. Đám áo đen và thợ săn ảnh đã phá hại rất nhiều tài sản của bệnh viện. Nếu ông bác sĩ già mà biết, nhất định sẽ dễ nảy lên mà đòi bọn họ bồi thường mất thôi. Đám áo đen và thợ săn ảnh chỉ cách nhau một cánh cửa. Thợ săn ảnh nhân cơ hội bọn chúng chưa phá cửa thì tự xử lý vết thương ở chân của mình. Bên tòa báo Sunday quyết định chơi lớn, mời cảnh sát vào cuộc để bảo vệ và hộ tống thợ săn ảnh ra khỏi bệnh viện. Họ quyết định từ bỏ tin hot và giao các bức ảnh cho cảnh sát, đồng nghĩa với việc đám sao hạng A kia sẽ sớm hầu tòa vì tội danh đánh bạc trái phép. Vì cảnh sát có mặt nên đám người áo đen đành tạm rút lui. Khi bọn họ định rời đi thì thợ săn ảnh lại bước ra và muốn thương lượng tiền bán các bức ảnh. Thợ săn ảnh muốn lợi dụng sự có mặt của cảnh sát mà ép buộc bên áo đen phải trả giá cao. Liêm sỉ gì tầm này, cho dù là hợp tác hay anh em trung thành xương máu thì khi được giá, anh đây cũng bán tất chứ đừng nói chi là vài ba cái tấm ảnh. Thợ săn ảnh đã lén sao chép hình ảnh vào thẻ nhớ sau đó giấu nó đi. Đám áo đen tìm mọi cách để tìm kiếm nhưng vô vọng. Bọn chúng đành ném tiền bịt miệng cho anh rồi bỏ đi. Có tiền rồi thợ săn ảnh lập tức vào siêu thị mua một chai rượu tự thưởng cho bản thân mình rồi thuê taxi tới thẳng tòa báo Sunday. Mọi người trong tòa báo chạy ra nhìn anh như quan sát một người ngoài hành tinh vậy. Thợ săn ảnh đã giấu thẻ nhớ máy ảnh trong chính vết thương của mình. Nhìn khoảnh khắc anh ấy rút thẻ nhớ thì vết thương ra mà thấy đau rùng luôn đó. Vì có được địa chỉ của vợ và con gái mình, anh ấy đã phải đánh đổi rất nhiều máu và sự đau đớn. Thợ săn ảnh sau khi nhận được địa chỉ mà mình mong muốn thì trao thẻ nhớ cho bên tòa báo. Anh ấy cũng đưa tiền nhờ cô gái xinh đẹp giúp mình trả lại cho bên áo đen, vì theo anh ấy thì vô công bất thụ lộc. Nhận tiền của người khác như vậy không phải là tác phong làm việc của anh ấy. Cô gái xinh đẹp muốn mời anh ấy làm việc chung với họ nhưng anh ấy không trả lời mà chỉ rời đi. Có được thông tin của vợ con trong tay khiến thợ săn ảnh mừng rơi nước mắt. Cô gái xinh đẹp bị ám ảnh bởi sự tuyệt vọng và bất cần của thợ săn ảnh. Cô gái từ một phóng viên vô danh hết thời trước kia bây giờ đã bước lên đỉnh vinh quang của sự nghiệp. Kéo theo đó là đời sống tinh thần và vật chất của cô ấy cũng lên theo. Thợ săn ảnh vào tiệm đồ chơi trẻ em mua một vài món quà cho con gái mình. Sau đó anh ấy đi cắt tóc vì không muốn đem bộ dáng nhếch nhác và hôi thối của mình tới gặp vợ con. Ông chủ tiệm cắt tóc rất nhiệt tình, vừa cắt tóc vừa trò chuyện vui vẻ cùng anh ấy. Thợ săn ảnh yêu cầu cắt cho mình kiểu tóc giống nhân viên công sở.
từng vụn tóc bị cắt lìa rơi rụng trên đất cũng như quá khứ đã qua được anh vứt bỏ, bước sang trang mới cho cuộc đời mình vậy. Người phụ nữ mặc bộ vest màu đỏ rực rỡ, bộ quần áo tuy rất đẹp nhưng chỉ làm nền cho nhan sắc cô ấy mà thôi. Cô ấy mang những bức ảnh mà mình có được tới đe dọa phía công ty quản lý của đám ngôi sao hạng A đã đánh bạc trái phép. Người đại diện bên đó thiếu điều chỉ còn nước quỳ xuống van xin bọn họ mà thôi. Đúng là mọi sự ngu dốt và ngạo mạn đều phải trả giá bằng tiền cả mà. Những người phóng viên trước kia từng khinh thường chế nhạo cô gái xinh đẹp thì bây giờ lại phải khúm núm khiêm nhường trước cô ấy. Cô gái khi xưa họ từng xua đuổi bây giờ lại là người mà họ muốn liếm gót chân còn không có cơ hội. Thời thế con người thật khó lường, lên voi xuống chó chỉ trong chớp mắt. Họ chỉ cho phép tòa báo Nara bước vào vòng chia sẻ thông tin, còn các tòa báo khác đều phải đứng bên ngoài xếp hàng chờ đợi trong vô vọng. Họ lựa chọn tòa báo Nara vì đó là nơi trước kia thợ săn ảnh làm việc. Cô gái xinh đẹp đưa ra trao đổi với nữ phóng viên của tòa báo Nara, họ sẽ tạo cơ hội cho cô ấy chụp ảnh nhân vật quan trọng, đổi lại cô ấy phải cung cấp thông tin về thợ săn ảnh cho họ. Một cuộc trao đổi rất hời cho phía tòa báo Nara. Thợ săn ảnh khi đó là một phóng viên ưu tú, anh ấy rất được coi trọng cho tới khi vì kiếm tiền chữa bệnh cho con mình mà anh ấy liều mạng đi săn tin hot. Chính vụ bê bối của bác sĩ Kim và pha lật ngược tình thế của ông ta khiến cho anh ấy từ một người đứng trên đỉnh cao danh vọng bị rơi xuống vực thẳm. Cái chết của bác sĩ Kim khiến cho dư luận dấy lên làn sóng tẩy chay anh ấy. Thợ săn ảnh phải ra hầu tòa và bị buộc tội xâm phạm quyền các nhân với bác sĩ Kim. Anh ấy bị chính công ty của mình bỏ rơi, tự mình phải gánh trên vai toàn bộ trách nhiệm. Công ty ép buộc anh viết bài báo xin lỗi gia đình nạn nhân, sau đó cạnh tình mà sa thải anh ấy ngay. Cùng một ngày hôm đó, cùng một sự việc xảy ra vô tình khiến cho số phận hai con người hoán đổi cho nhau. Thợ săn ảnh phải nhận bi thảm, còn cô gái xinh đẹp lại cướp hết may mắn của anh ấy mà vươn lên đỉnh cao sự nghiệp. Nhờ chia sẻ thông tin về thợ săn ảnh nên cô phóng viên của tòa báo Nara thuận lợi có được những tấm ảnh mà mình mong muốn. Thợ săn ảnh cắt tóc xong thì ngủ quên, anh ấy có một giấc mơ hồi tưởng lại những chuyện trong quá khứ mình đã trải qua. Khi anh ấy bị công ty cho thôi việc trở về nhà thì phát hiện căn nhà của mình bị tịch biên, vợ con mình thì gom quần áo bỏ đi. Chỉ vì vài bức ảnh oan nghiệt mà vô tình khiến anh ấy trắng tay chỉ trong một ngày. Mất đi công việc đến vợ con mà mình yêu thương cũng quay lưng bỏ mặc. Cái tát đau đớn từ người vợ khiến lớp ngụy trang cuối cùng của anh ấy vỡ tan theo. Anh ấy phát điên giành lại đứa con rồi bỏ trốn trong nhà. Phải đến khi cảnh sát xuất hiện đọc lệnh bắt giữ thì anh ấy mới gục ngã thật sự. Bản thân anh còn lo chẳng xong thì lấy tư cách gì mà lo cho con gái đây. Chỉ có thể trơ mắt nhìn cảnh sát đeo còng số 8 vào tay mình và nhìn người vợ nhẫn tâm ôm đứa con bỏ đi. Anh ấy bị giấc mơ của mình dọa sợ đến mức tỉnh bật dậy. Ông thợ cắt tóc giúp anh ấy cạo râu. Sau khi dọn cỏ xong nhìn anh ấy như được thay đổi một giao diện mới vậy. Anh xách đồ lỉnh kỉnh đến cửa nhà của vợ, muốn ấn chuông cửa mà đôi tay run rẩy không nghe theo lời não bộ. Qua lời của bác hàng xóm, anh biết được con gái mình đã tới bệnh viện. Vợ của anh đã đổi họ của cô con gái khiến anh ấy gặp khó khăn trong việc tìm kiếm. Có một người đàn ông ngồi bên cạnh trông, cô bé nhẹ nhàng bước khỏi giường không quên trao một nụ hôn trên má người đàn ông đó. Thợ săn ảnh nhớ lại quá khứ hạnh phúc của mình thì đau lòng vô cùng vì bây giờ chỉ cách con mình một khoảng cách nhỏ mà anh ấy thấy như xa tận nửa vòng trái đất vậy, có một tấm chắn vô hình giữa bọn họ. Cô bé kể cho anh nghe về người cha mới của mình, người đàn ông ấy rất cao thượng, anh ta bán hết nhà xe để chữa bệnh cho cô bé, khiến đứa trẻ rất đau lòng. Nhìn đứa con gái ruột của mình nay lại dành tình cảm và gọi người khác bằng cha khiến anh rất buồn. Nhưng đau đớn hơn nữa khi thấy cô bé quá hiểu chuyện, biết mình bệnh tật nên cô bé luôn cầu nguyện xin Thượng Đế mang mình đi, để không còn là gánh nặng cho cha mẹ nữa. Sau đó cô bé tự nhiên ho dữ dội và ngất đi. Thợ săn ảnh bế con mình gặp bác sĩ rồi chỉ biết nấp vào một góc quan sát tình hình. Trong góc khuất anh nhìn thấy người vợ đã bao lâu xa cách của mình nay đang sóng vai cùng người đàn ông khác. Anh lén nghe bác sĩ thông báo bệnh tình nghiêm trọng của con gái mình, sau đó muốn âm thầm rời đi trong lặng lẽ thì lại bị của mình gọi giật lại. Cô ấy đổ lỗi việc đứa trẻ phát bệnh lên anh ấy. Người vợ đã cắt đứt quan hệ với anh ấy khi anh vừa bị bắt vào tù. Cô ấy thậm chí chả thèm giúp đỡ hay quan tâm tới việc anh ấy có thể kháng cáo mà đập thẳng tờ giấy ly hôn vào mặt anh. Người vợ dùng nhiều lời lẽ thậm tệ mắng tới tấp thợ săn ảnh. Cô ta không cho phép anh ấy gặp lại đứa con gái tội nghiệp của mình thêm một lần nào nữa, bởi cô ta đã nói với con bé rằng bố của nó đã chết lâu rồi. Nếu bây giờ anh ấy xuất hiện sẽ chỉ làm mọi chuyện rối tung lên mà thôi. Thợ săn ảnh là một tên nghiện rượu nặng, thiếu rượu khiến tay chân anh ấy run rẩy. Anh ấy dùng tiền mua nhiều đồ ăn cho những người bạn vô gia cư của mình. Rượu không làm anh ấy say nhưng nó lại là liều thuốc xoa dịu đi trái tim đau đớn của anh ấy. Những người vô gia cư tuy không phải là người thân của anh ấy, nhưng họ đối xử với anh ấy còn tốt hơn cả người vợ đầu ấp tay gối của anh. Ít nhất thì khi gặp khó khăn, ông lão vô gia cư già cũng không bỏ lại anh ấy mà bỏ chạy một mình. Đâu như cô vợ nào đó vừa thấy chồng gặp biến là ôm con bỏ đi luôn. Thợ săn ảnh bị đám người lạ mặt đưa lên xe chở đi. Đến khi anh ấy tỉnh lại đã thấy mình nằm trên giường, tay chân bị xích lại rồi, hóa ra đó chỉ là một cơn ác mộng. Cô gái xinh đẹp đã ra tay giúp đỡ, giúp anh ấy tìm bác sĩ chữa trị vết thương cẩn thận. Cô ấy muốn mình sẽ là gia đình mới của anh ấy trong tương lai. Vài tháng trước có một bữa tiệc diễn ra, khách mời bên trong đều là những nam thanh nữ tú. Cô gái xinh đẹp xuất hiện trong bộ váy đen xẻ ngực trông vô cùng quyền lực và sang trọng. Một người bịt mặt mặc đồ đen đã đưa thư nhắn cô ấy ra ngoài gặp gỡ. Vì để cứu người yêu của mình, anh ấy muốn nhờ sự giúp đỡ của cô gái xinh đẹp. Để leo được lên đến đỉnh cao danh vọng như bây giờ thì người phụ nữ này cũng không phải tầm thường rồi. Cô ấy có những quy tắc riêng của riêng mình mà trong mọi trường hợp không bao giờ phá vỡ. Khi bọn họ còn đang thảo luận về phương án thì xuất hiện hai chiếc xe hơi ở phía sau lao tới muốn gây sự. Người đàn ông lái xe cũng là một tay cứng, anh ta nhanh chóng cắt đuôi bọn họ ở khúc cua vòng xuyến. Đúng là người thành công luôn có lối đi riêng của mình mà.
Anh ta vượt nhanh bỏ xa bọn chúng một quãng rồi để cô gái bước xuống, còn bản thân mình thì lao vào cuộc chiến sinh tử cùng những kẻ lạ mặt. Đám những người đó nhanh chóng xử lý anh chàng một cách nhanh gọn và sạch sẽ. Thợ săn ảnh bị nhốt trong căn phòng bệnh nhỏ hẹp, anh ấy như một kẻ tâm thần nhìn đâu cũng thấy con mình. Khi thì lại nhìn thấy tên bác sĩ Kim đã tự sát chết trước đây, khiến cho anh ấy sợ hãi hoảng loạn mà vùng trốn chạy. May mắn nam y tá với cú đấm thép đã giúp anh ấy được nghỉ ngơi thư giãn đầu óc trong chốc lát. Có một khách hàng lớn chịu chơi đã bỏ tiền ra làm quảng cáo, nhưng yêu cầu muốn gặp riêng cô gái xinh đẹp để bàn bạc công việc. Đám người áo đen lần theo manh mối ADN trên đồ vật mà tìm tới cô gái xinh đẹp họ Jin. Cô gái cũng không bất ngờ mà tỏ ra bình tĩnh, dùng những lời lẽ của mình để buộc tội đám bọn họ là kẻ giết người. Cuộc nói chuyện của họ trở lên căng thẳng hơn khi đôi bên liên tục đe dọa lẫn nhau. Thợ săn ảnh tỉnh lại trong tình trạng bị trói chặt hai tay. Qua khát nước lên anh ấy chạy tới vòi uống. Chưa đã khát thì bị nam y tá cắt nước, anh đành liều mình lao tới muốn uống nước trong bồn cầu. Hai nam y tá phải lôi anh ấy ra, rồi tiêm cho một kiều an thần thì anh mới trở lên ngoan ngoãn. Bác sĩ tâm sự cùng anh ấy để làm công tác tư tưởng khuyên ngăn anh hợp tác với quá trình cai nghiện rượu cùng bọn họ. Tại đây anh đã bộc bạch nỗi niềm của bản thân mình, vì quá đau khổ nên mới tìm tới và làm bạn cùng rượu. Dưới tác dụng của thuốc cai rượu, khiến cho mỗi khi uống rượu vào anh ấy sẽ cảm thấy miệng đắng ngắt và buồn nôn. Đó cũng là một chút cảnh cáo nhỏ mà bác sĩ dành cho người bệnh nhân cứng đầu là anh ấy mà thôi. Cô gái xinh đẹp họ Jin luôn dành thời gian qua màn hình theo dõi từng động tĩnh của thợ săn ảnh, thầm cầu nguyện anh ấy có thể đứng dậy vượt ra khỏi những chuyện đau buồn trong quá khứ và làm lại cuộc đời mình. Thợ săn ảnh lén trốn khỏi bệnh viện cai nghiện. Anh ăn cắp một bộ quần áo và thẻ từ khóa xe của một ai đó rồi xuống bãi đỗ xe lên đường bỏ trốn. Quá trình trốn chạy gay cấn không thua kém gì những pha cướp ngân hàng trong truyền thuyết. Có thể là vì lâu ngày chưa lái xe hơi hay cơn thèm rượu lại đến là tay chân anh ấy liên tục run rẩy không ngừng. Anh quyết định vào siêu thị mua một chai rượu uống cho đỡ sợ mới được. Anh lén tới bệnh viện, nhìn gia đình mới của vợ con mình, ba người hạnh phúc cùng nhau. Anh quyết định bỏ cuộc không tiếp tục tới làm phiền họ nữa. Bỏ lại chiếc xe hơi, anh đi bộ thất thểu một mình giữa trời lạnh giá. Từng hạt tuyết rơi như nước mắt âm thầm chảy trong lòng anh ấy vậy, vừa đau đớn lại lạnh lẽo vô cùng. Khi anh ấy định nhảy cầu kết thúc sinh mệnh nghiệt ngã của mình thì cô gái xinh đẹp xuất hiện. Cô ấy khuyên anh nếu muốn chết nên chọn ngày giờ đẹp hơn, ít nhất thì nên chọn một ngày ấm áp để thi thể không bị tím tái khiến người thân không nhận dạng ra được. Đánh vào điểm yếu của anh ấy là tình yêu con gái vô điều kiện, cô ta mời gọi anh làm thợ săn ảnh cho mình, đổi lại sẽ trả thù lao cho anh để anh có tiền mua trái tim mới cho con gái. Cô gái xinh đẹp cho thợ săn ảnh biết nguyên nhân thật sự khiến gã bác sĩ Kim phải tự sát, để anh ấy không cần tiếp tục áy náy hay bị ám ảnh vì một kẻ không đáng nữa. Cô gái sẵn sàng đưa tay tạo cơ hội cho anh ấy được tái sinh lần nữa. Còn con gái anh có cơ hội được thay tim và sống tiếp hay không, còn phụ thuộc vào biểu hiện và sự cố gắng của anh ấy. Cô gái xinh đẹp khi đang bơi thuyền trên sông thì bị một chiếc cano lao tới, suýt thì bị đăng xuất khỏi trái đất. Điều đó khiến cô ấy vô cùng sợ hãi. Đó cũng chính là sự cảnh cáo của bên phía áo đen dành cho cô. Nếu cô tiếp tục cứng đầu chống đối lại họ thì lần sau sẽ là thật sự trải nghiệm cái chết thay vì lời cảnh cáo suông như lần này. Khi thợ săn ảnh đã mở lòng hơn, anh tự nguyện chấp nhận hợp tác chế độ cai nghiện của bác sĩ, nên bản thân anh cũng được nới lòng hơn, không còn chịu sự giám sát của họ nữa. Theo định hướng của bác sĩ, anh lao vào tập thể thao để khiến mình nghiện một thứ khác thay vì nghiện rượu. Cô gái xinh đẹp đã đưa ra chiêu phản đòn khiến bọn áo đen sợ hãi. Nhìn con gái mình sợ hãi khi chứng kiến bệnh nhân cùng phòng phát bệnh và chết đi, khiến cho anh ý thức được việc thời gian của mình không còn nhiều nữa, phải tăng tốc hơn để con bé nhanh chóng được thay tim. Anh mua rượu và uống chúng xong lại nhổ ra, như nhổ đi từng ngụm quá khứ của chính mình vậy. Anh quyết định từ nay sẽ thay đổi, sẽ sống khác đi. Cô gái xinh đẹp cố tình thách thức sự kiên nhẫn của Yên áo đen khiến hắn gần như tức điên lên. Trong khi cô gái xinh đẹp đưa ra những thông báo tìm cô gái thất lạc, khiến cho dư luận bị khuấy đảo, thì thợ săn ảnh cũng không rảnh rỗi với những buổi tập luyện ma quỷ của chính mình. Cô gái xinh đẹp gài máy nghe lén trong văn phòng bọn áo đen rồi rời đi một cách kiêu hãnh. Người áo đen cắt đứt nguồn điện trong căn biệt thự, sau đó hiên ngang bước vào. Khi anh ta định ra tay với người nằm trên giường thì bị người đàn ông mặc vest ngăn cản, hai người lao vào đánh nhau. Người áo đen bị chiếm thế hạ phong, bị đánh liên tội, khiến anh ta đành ném mảnh vụn kính vỡ ra rồi nhanh chân phi thân bỏ trốn trong màn đêm. Cô gái xinh đẹp để thợ săn ảnh ra quân đợt đầu tiên bằng việc chụp ảnh một nữ minh tinh đang mang thai, sống ẩn mình để trốn tránh dư luận. Thợ săn ảnh dễ dàng thực hiện được nhiệm vụ đó. Tên áo đen bị cô gái xinh đẹp dồn đến đường cùng, phải quỳ gối khom lưng xin cô ấy thương hại, buông tha cho bọn họ. Hoàn thành tốt công việc được giao, nên thợ săn ảnh nhận được phần thưởng là tìm thấy trái tim thích hợp với con gái mình. Trái tim thích hợp với cô con gái bé bỏng của thợ săn ảnh đã được tìm thấy, bây giờ chỉ cần anh ấy tìm đủ tiền, bác sĩ sẽ giúp anh móc trái tim đó trong lồng ngực của người kia ra mà ghép cho con gái anh là xong mà thôi. Trên đời này tiền không mua được tất cả, nhưng tất cả đều mua được bằng tiền. Cô gái xinh đẹp muốn ép buộc thợ săn ảnh làm việc lâu dài cho mình, còn thợ săn ảnh lại nghĩ chỉ vài bức ảnh là có thể đổi được một trái tim người nóng hổi. Đáng tiếc tim người là thứ có giá trị nhất trên cơ thể và nó rất đắt. Đôi khi có tiền thôi còn chưa đủ, mà bạn còn cần phải có cả quan hệ thì mới giành giật giữa cả tỷ người để có cơ hội đó. Vậy là vô tình thợ săn ảnh bị cuốn vào vòng xoáy của cuộc chiến săn ảnh. Anh đã chính thức gia nhập tòa báo Sunday. Anh ấy buộc phải che giấu tình cảm khi làm việc, cần luôn giữ một cái đầu lạnh và một trái tim vô cảm. Thợ săn ảnh trở lại thăm những người bạn vô gia cư của mình. Anh mời hai ông lão đi ăn một bữa ngon. Mọi người nhận định anh ấy sau khi bỏ rượu thì như biến thành một người khác vậy. Để quảng cáo cho bộ phim mới mà nhà sản xuất sẵn sàng làm lố, chủ ẻo diễn viên nam chính đang bị bệnh nghiêm trọng.
Thợ săn ảnh tới gặp một người đàn ông hổ báo ngồi xe lăn. Tại đây anh ấy được trang bị rất nhiều dụng cụ phục vụ cho công việc của mình. Sunday là một công ty rất ma cô, họ có những mánh khóe xóa sạch dấu vết để cảnh sát không tìm ra họ mỗi khi có biến xảy ra. Cô nàng tóc xoăn mì tôm được giao trọng trách làm người hướng dẫn công việc cho thợ săn ảnh. Khi cô nàng đang nghiêm túc bàn bạc công việc thì thợ săn ảnh lại hài hước nói về chiếc bụng đói của mình. Thợ săn ảnh ăn như bị bỏ đói cả năm rồi vậy. Cô gái tóc mì tôm chỉ biết thở dài ngao ngán, vừa nhìn anh ấy ăn vừa nuốt nước bọt. Cô ấy bắt đầu nói về công việc bọn họ cần làm. Nhiệm vụ tiếp theo của thợ săn ảnh là sẽ phải tới bệnh viện chụp những bức hình của diễn viên nam nổi tiếng, dùng những bức hình đó bóc mẽ việc anh ta đang giả vờ bệnh để bia cho bộ phim sắp tới của mình và lấy lòng thương của người hâm mộ mà thôi. Sunday là một công ty không bỏ mặc nhân viên của mình như công ty cũ Nara của thợ săn ảnh, nhưng họ lại là công ty cần người làm được việc chứ quyết không nuôi báo cô những kẻ vô dụng. Thợ săn ảnh đóng giả thành người nhà của bệnh nhân cần tới nhận thi thể để lẻn vào trong bệnh viện một cách trơn tru, sau đó mạo hiểm leo lên trần thang máy để tránh sự kiểm soát của vệ sĩ. Mặc dù quá trình leo trèo gặp rất nhiều khó khăn nguy hiểm, nhưng anh ấy thoát khỏi hầm thang máy trước khi thang máy kịp lên tới nơi và nghiền nát thân thể. Anh ấy đang ở giai đoạn 3 của quá trình cai nghiện rượu nên cơ thể bắt đầu xuất hiện những tác dụng phụ như đau đầu, chóng mặt. Khi thiếu nước khiến cơ bắp của anh ấy bị co rút, rơi vào trạng thái sốc và gặp ảo giác đến mức ngất xỉu đi khi đang chui trong đường ống thông gió bệnh viện. Vì cảm thấy có lỗi nên cô gái xinh đẹp và sếp của mình đều ra sức giúp đỡ thợ săn ảnh. Thợ săn ảnh gặp ảo giác nhìn thấy vô vàn con rắn lao về phía mình. Nhờ vào tiếng gọi của cô con gái trong giấc mơ khiến anh tỉnh lại sau cơn ngất xỉu, nhanh chóng xốc lại tinh thần tiếp tục công việc. Khi thợ săn tới được phòng bệnh, chưa kịp chụp ảnh thì nam diễn viên kia đã được đám vệ sĩ chuyển tới phòng khác, khiến anh ấy phải cuống cuồng bò rượt đuổi theo. Anh nhanh chóng phi thân trượt xuống nóc thang máy nhưng vẫn chậm chân hơn bọn họ một chút. Anh ấy chụp được nhiều tấm hình, vạch trần được âm mưu dàn dựng của phía đại diện nam diễn viên nổi tiếng kia. Khi cô gái tóc mì tôm đang nóng nảy tới bốc hỏa lên đầu thì thợ săn ảnh vẫn vô tư nói mình đang đói bụng và đòi cô ấy đưa đi ăn. Cô gái xinh đẹp lấy hồ sơ hành nghề của bác sĩ Kim khi xưa từ trong kết bảo mật của mình ra xem lại. Nó cũng là chìa khóa và là con cờ bí mật giúp cô ấy có chỗ đứng trong xã hội, không ai còn dám coi thường cô ấy nữa. Cô gái xinh đẹp khẳng định căn bệnh của nam diễn viên kia là giả. Nam diễn viên nổi tiếng mở họp bác, thông báo với truyền thông về việc mình mắc một căn bệnh hiểm nghèo, dẫn đến việc sẽ phải dừng hoạt động nghệ thuật lại. Anh ta bày tỏ sẽ cố gắng chữa trị căn bệnh của mình thật tốt để nhanh chóng có thể quay trở lại với vai trò là diễn viên mà mình mơ ước. Những lời chém gió mùi mẫn của anh ta khiến cho người ông nội ngồi xe nghe được bị cảm lạnh tới phát khóc. Cô gái xinh đẹp đem những tấm hình mà thợ săn ảnh chụp được giao bán cho kẻ thù của cậu diễn viên. 3 người phóng viên của Sunday đóng giả làm bệnh nhân trà trộn vào bệnh viện. Ở phía tòa nhà đối diện, nhóm của thợ săn ảnh cũng chuẩn bị máy ảnh sẵn sàng tác nghiệp. Nhóm 3 người phóng viên chọn phòng bệnh cạnh phòng của nam diễn viên. Họ có trách nhiệm lắp máy quay nội soi xuyên tường sang phòng bên cạnh. Bọn họ gặp khó khăn vì phòng bên nam diễn viên đang có sự chuẩn bị từ trước. Họ đã chặn hết các lỗ hổng lại, phải đợi thợ săn ảnh hiến kế thì mọi chuyện mới được giải quyết. Họ quan sát được cuộc trò chuyện của hai mẹ con nam diễn viên. Bệnh của anh ta là giả nhưng đã có bàn tay của ai đó phù phép để chính anh ta và mọi người đều nghĩ căn bệnh đó là thật. Có thể người đó là mẹ con nam diễn viên. Bà ta muốn làm như vậy để con mình thuận lợi trốn thoát việc đi nghĩa vụ quân sự. Nhân viên của Sunday một lần nữa làm trò mèo tại bệnh viện. Bọn họ lừa y tá trực ban rời đi, sau đó sẽ tắt thiết bị gọi khẩn cấp. Cô gái áo đen đi làm việc xấu nhưng quên cất lương tâm ở nhà nên rất lo lắng khi gã vệ sĩ uống cạn ly nước đã bị mình bỏ thuốc. Nghề báo chí là nghề sống bằng tiền hoa hồng. Nếu phóng viên chỉ dựa vào tiền lương cứng thì sao đủ nuôi mẹ già và con nhỏ được. Càng vươn lên cao thì người phóng viên càng kiếm được nhiều tiền và có cơ hội nâng cao chất lượng cuộc sống của mình hơn nữa. Trên đời này còn có cả nghề gọi là taxi ngầm, chuyên giúp đỡ các fan hâm mộ đu idol cơ đấy nha. Vệ sĩ ngấm thuốc nhanh chóng ngất đi. Nhiệt độ trong phòng bệnh liên tục tăng cao khiến nam diễn viên tỉnh dậy. Cậu ta ấn nút gọi y tá nhưng bất thành, gọi điện thoại thì bị mất sóng, muốn đứng dậy nhưng lại bị té ngã. Việc nam diễn viên bị ngã không thể tự đi lại nằm ngoài dự đoán của các thành viên Sunday. Cậu ta bò ra khỏi phòng bệnh tìm kiếm sự giúp đỡ của người khác. Y tá và bác sĩ chạy tới, kéo theo kế hoạch do đám người Sunday dày công chuẩn bị đã hỏng bét rồi. Nhưng dù như vậy thì cô gái xinh đẹp vẫn vững tin với suy đoán của mình là anh ta thật sự giải bệnh. Thợ săn ảnh vẫn án binh bất động tại tòa nhà đối diện phòng bệnh của nam diễn viên. Thời gian được rút ngắn vì ngày mai nam diễn viên sẽ lên đường tới Thụy Sĩ chữa bệnh. Cô gái xinh đẹp ra lệnh cho toàn đội rút lui, họ cần phải thay đổi kế hoạch ngay lập tức cho kịp giờ. Bên Sunday đã giả dạng làm y tá rồi cài phần mềm theo dõi vào điện thoại của nam diễn viên. Họ điều tra danh bạ điện thoại rồi phân tích. Sau nhiều phương pháp loại trừ, dễ dàng tìm ra một người phụ nữ xinh đẹp đã bao nuôi anh ta. Dù đã là nam diễn viên nổi tiếng, nhưng anh chàng vẫn bị cảm nắng bởi một chị gái mưa có xuất thân bình thường. Để chạy theo tiếng gọi tình yêu, anh chàng còn bất chấp nguy hiểm và đôi chân đang giả bệnh của mình. Cứ ngỡ anh ta đã sa chân mắc vào cái bẫy do Sunday bố trí, nhưng lại hoàn toàn khác. Một tên vệ sĩ đã mặc quần áo giả dạng anh ta. Sau đó bảo an ập tới bắt đám người của Sunday khi đang tác nghiệp. May mắn thợ săn rất tinh danh, anh ta ngửi được mùi lừa dối lên đã bám đuôi nam diễn viên sát nút. Được gặp cờ giúp của mình lên, nam diễn viên rất vui vẻ. Khi hai người đang hôn nhau thắm thiết thì một chiếc taxi ngầm chở fan cuồng lao đến. Cô gái đành phải lái xe đưa nam diễn viên bỏ chạy. Thế là một cuộc rượt đuổi giữa fan cuồng và idol xảy ra. Cô gái thú nhận bản thân mình chính là mồi nhử mà Sunday giăng ra để dụ nam diễn viên sa bẫy. Một thành viên của Sunday là chiến hữu cũ của bác tài lái taxi ngầm nên dễ dàng ra giá cao mua chuộc ông ta. Vì bất đồng quan điểm mà cô gái và nam diễn viên đã xảy ra xô xát, khiến chiếc xe bị mất lái đâm xuống hồ nước.
Vì tính mạng của con gái, thợ săn ảnh buộc phải bỏ mặc tính mạng của hai người kia. May mắn nam diễn viên biết bơi và anh ta đã cứu được chị gái Mưa của mình. Từng khoảnh khắc cậu ta cứu người và bế cô gái lên bờ đều bị máy ảnh của thợ săn ảnh và đồng nghiệp thu lại hết. Cậu diễn viên đã từ bỏ sự nghiệp và danh vọng của mình để cứu người mình yêu thương. Thấy cô gái vẫn còn sống, mọi người mới thở phào một hơi nhẹ nhõm. Đám người săn đây vội vàng bỏ đi khi nghe thấy tiếng còi xe cảnh sát đang tới gần. Hóa ra cô gái xinh đẹp đã biết rõ nam diễn viên là đứa con không cùng huyết thống với cha mình, nên cậu ấy không có lý do gì mang trên mình căn bệnh di truyền của ông ta cả. Cậu giả bệnh chỉ là che đậy cho bí mật việc mẹ cậu đã cắm sừng chồng mình mà thôi. Bí mật bị phanh phui kéo theo sự trắng tay của nam diễn viên và mẹ mình, nhưng cậu ấy vẫn chọn mạnh mẽ đối diện với hiện thực phũ phàng đó mà mở họp báo nhận lỗi trước truyền thông. Đó cũng là điều cuối cùng cậu ấy có thể làm và bảo vệ người mình yêu. Con gái cả thợ săn ảnh đã được bệnh viện tiến hành bước đầu quá trình chữa bệnh. Gia đình mới của họ đã sung sướng đến phát khóc khi nghe tin vui đó. Ở một nơi xa, thợ săn ảnh theo dõi qua camera cũng lặng lẽ rơi nước mắt. Qua sự việc nam diễn viên mà thợ săn ảnh cũng rút ra được bài học cho chính mình. Thợ săn ảnh đứng trên cầu vượt, muốn chụp ảnh lại hai người trong chiếc xe mui trần, nhưng vận tốc của chiếc xe quá nhanh, khiến cho anh nhanh chóng bị nó lao vụt qua. Trên xe có một cô gái trẻ xinh đẹp bị ngất xỉu, do trước đó cô ấy đã uống chai nước tăng lực bị bỏ thuốc mê của gã tài xế Sở Khanh bên cạnh. Thợ săn ảnh lao nhanh trên các con đường cố rút ngắn thời gian để kịp chặn đầu chiếc xe, hoặc chí ít sẽ nhìn thấy nó và kịp chụp ảnh lại. Anh ấy bất chấp nguy hiểm lao từ trên cầu thang xuống lòng đường, đứng trước đầu xe và nhấn nút lia lịa chụp ảnh. Chỉ trong gang tấc nữa thôi là thợ săn ảnh đã nằm dưới bánh xe của anh ta rồi. Khi anh ta còn gân giọng chửi thợ săn ảnh thì bị cô gái tóc mì tôm tiến đến đập thẳng danh thiếp của Sunday vào mặt. Sau đó ba người bọn họ tiêu sái rời đi, mặc cho gã ta luôn miệng xin lỗi rồi rít. Gã bồi bàn bê nước vào phòng, bị đám vệ sĩ kiểm tra một lượt kỹ càng rồi mới cho vào. Bên trong phòng là một đám nam thanh nữ tú đang thác loạn rượu bia cùng nhau. Thợ săn ảnh lao tới đưa súng trích điện làm ngất bảo vệ, rồi lao vào phòng, chụp lia lịa lại khoảnh khắc đám trong phòng đang dùng thẻ ATM kẻ hàng cấm. Hai tên bảo vệ lao tới đánh, nhưng anh vẫn ôm khư khư máy ảnh kéo dài thời gian chờ ảnh lốt về cho chủ benzin. Sau khi ảnh gửi xong xuôi, anh mới chịu buông máy ảnh ra và hít thở không khí khí. Gã áo da cam định tác động vật lý với anh thì bị đồng bọn ngăn lại. Cô gái xinh đẹp đã gửi ảnh tới cho bọn chúng khiến chúng sợ hãi. Cô ấy đe dọa nếu bọn họ dám động đến thợ săn ảnh thì những bức ảnh kia sẽ được phủ tràn lan trên mạng xã hội ngay lập tức, khiến bọn chúng phải ngoan ngoãn thả anh ấy ra. Thợ săn ảnh ném lại danh thiếp của Sunday và hẹn chúng mau chóng tới đó để nhận ảnh rồi ngạo nghễ rời đi. Một tay giám đốc đang XYZ với thư ký của mình trên xe hơi thì bị hai người lái xe mô tô đuổi theo chụp ảnh lại. Đáng tiếc cửa kính là màu sẫm nên những bức ảnh chụp ra đều tối đen như đêm 30. Thợ săn ảnh thông minh yêu cầu cô gái đang bị cưỡng bức mở cửa sổ trời xe hơi ra. Đầu tiên anh ném bật lửa của mình để gây sự chú ý, khiến tên yêu dâu xanh ngẩng mặt lên. Sau đó ném ảnh qua nóc xe chụp lại rõ hình ảnh bên trong. Tiếng máy ảnh rơi xuống đất vỡ vụn, nghe như tiếng tiền rơi qua cửa sổ vậy. Mặc dù anh rất giỏi, nhưng khả năng đốt tiền của anh cũng giỏi không kém. Nhiệm vụ hoàn thành tốt đẹp, tổng biên Jin quyết định mời bọn họ ăn mừng một bữa ra trò. Thợ săn ảnh không thích tụ tập nên im lặng rời đi. Cô gái xinh đẹp cũng vậy, cô ấy muốn về nhà nghỉ ngơi thay vì đi ăn cùng mọi người, nên đã đưa thẻ để bọn họ thỏa thích ăn uống. Thợ săn ảnh về lại căn biệt thự thiếu hơi người cửa mình, trong cảm giác cô đơn, thiếu bàn tay người vợ chăm sóc nên anh phải tự làm mọi việc. Cô gái xinh đẹp là người ngăn nắp nên mọi đồ đạc trong nhà đều được cô sắp xếp gọn gàng. Hai người cùng là xem TV, nhưng một người xem trong tâm thế giải trí, còn một người lại xem để giết thời gian mà thôi. Cô gái vì lần bơi thuyền trước suýt thiệt mạng dọa sợ nên không dám bơi thuyền nữa. Truyền thông Sunday bây giờ đã là cái tên khiến nhiều người bị dọa sợ. Vì để tránh khiến vợ cũ nghi ngờ nên anh chỉ có thể chọn cách đứng ở một nơi xa âm thầm quan sát bọn họ mà thôi. Vô tình anh lại nghe được cuộc nói chuyện của cô con gái nhỏ với mẹ bé, mà người được nhắc đến chính là anh ấy. Có lẽ là do tình máu mủ nên cô bé linh cảm được chuyện mình may mắn được chữa bệnh là do người cha giúp đỡ. Nghe những lời tâm sự của con gái mà nước mắt anh rơi như mưa. Tình cảm gia đình ruột thịt là thứ thiêng liêng nhất, dù có bị ngăn cấm nhưng chẳng thể chia cách được. Con gái chính là động lực duy nhất để anh ấy tồn tại và làm việc mỗi ngày. Trách nhiệm của người cha không cho phép anh ấy được gục ngã, có thể khóc nhưng vẫn phải bước tiếp. Anh trở về nhà thì nhạy bén phát hiện có kẻ đột nhập. Cầm cây gậy sắt phòng vệ, anh nhẹ nhàng đi khắp căn nhà tìm kiếm vị khách không mời. Hóa ra là cô gái tóc xoăn mì tôm, cô đến để lấy một vài món đồ mà mình để quên trước đây. Một đống phụ kiện phụ nữ được cô nàng lấy đi. Thợ săn ảnh nghĩ cô ấy thích mặc bikini đỏ nên tưởng cái máy làm tóc cũng của cô ấy luôn nên đã đặt vào túi đồ của cô. Ai ngờ cô nàng tức giận quay ngoắt lại, khiến chiếc túi xách đập trúng chỗ hiểm khiến anh chàng phải ôm thân dưới trong đau đớn. Quả báo thanh niên này sớm quá. Cô gái tốt bụng vì áy náy lên đã giúp anh lấy túi đá chườm vết thương. Cô tóc xoăn khá quan ngại về việc thợ săn ảnh luôn bất chấp nguy hiểm để hoàn thành công việc. Cô ấy dùng hành động giúp thợ săn ảnh nếu mì tôm thay cho lời cảm ơn sáo rỗng. Nhóm đồng nghiệp chia làm hai phe, một bên thì mừng cho thành công của thợ săn ảnh, một bên lại ganh tị với những gì anh ấy đạt được. Cô gái tóc xoăn và thợ săn ảnh cùng nhau ăn mì và trò chuyện về chính mình. Vì gửi hết tiền lương cho con gái nên thợ săn ảnh chỉ có thể ăn mì gói qua ngày. Một anh chàng bồi bàn đã hẹn gặp riêng với nhân viên thư ký cấp cao của Sunday. Anh ấy kể cho cô nghe về câu chuyện về người bạn gái mình quen biết. Anh ấy tìm gặp cô là do sự nhờ vả của cô ấy, mục đích tới đây cũng là đưa mảnh giấy mà cô ấy nhờ. Mặc dù là giúp người vì lòng trắc ẩn, nhưng cái giá của lòng trắc ẩn đó anh ấy muốn nhận lại là một khoản kha khá. Cô gái tóc xoăn sau khi uống say thì bắt đầu nói nhảm, rượu vào khiến lời tuôn ra.
Truyền thông Sunday nhanh chóng triệu tập nhân viên lại sau khi nhận tin tình báo từ anh bồi bàn. Có một vài nhân viên say xỉn nhưng cũng không ảnh hưởng đến tiến độ công việc. Nhân vật lần này là một vụ mua bán tình dục giữa công tố viên và nhân viên quán bar. Thợ săn ảnh và đồng nghiệp đã nhanh chóng đến địa điểm được ghi trên giấy nhắn ở mai phục sẵn ở đó. Cô gái chạy tới nơi của bọn họ giới thiệu mình là người báo tin mật và mời bọn họ vào bên trong. Nhìn bộ dáng cô gái đáng thương khiến thợ săn ảnh mủi lòng muốn ra tay giúp đỡ. Cô gái đưa anh lên phòng ngủ tại tầng 2 rồi yêu cầu anh ấy giúp mình lắp đặt máy quay ẩn. Đồng nghiệp của thợ săn ảnh trên đường rời đi thì thấy công tố viên lái xe tới liền vội vàng thông báo cho thợ săn ảnh. Cô gái xuống nhà để câu giờ tạo thời gian cho thợ săn ảnh lắp đặt máy quay. Để chiều lòng gã công tố viên bệnh hoạn, cô gái tự uống một non bò húc, gã ta đẩy cô gái vào giường và thể hiện bản lĩnh đàn ông. Thợ săn ảnh thấy mọi chuyện đã vào quỹ đạo thì leo qua lan can xuống lầu bỏ đi. Anh ấy không muốn tiếp tục làm những vụ liên quan tới tình dục ghê tởm thế này nữa rồi. Giám đốc truyền thông Sunday đã trở nên nhút nhát và yếu đuối hơn xưa, anh ấy dễ dàng bị gã công tố viên biến thái dọa sợ. Gã công tố viên sau khi chơi chán và phát tiết hết dục vọng thì rời đi. Thợ săn ảnh sau khi chụp ảnh bọn họ thì vào nhà xem xét tình hình của cô gái, cô ấy bị đánh cả người bầm dập. Thợ săn ảnh lên phòng ngủ, cô kìm nén sự tức giận và ghê tởm mà kiểm tra camera. Anh ấy tốt bụng nhắc nhở cô gái lên tìm một nơi an toàn và trốn đi trước khi các bức ảnh được tung ra. Dù là một cô gái ngành nhưng cô gái vẫn rất tử tế và đáng thương. Thợ săn ảnh sau khi an ủi cô gái vài câu thì ra về để cô gái có thời gian nghỉ ngơi. Tổng biên tập Jean lệnh cho bọn họ về văn phòng. Vì lo lắng cho cô gái nên thợ săn ảnh quay lại căn biệt thự để kiểm tra. Bấm chuông nhưng không có người mở nên anh đoán đã có chuyện xấu xảy ra. Nhờ tài mở khóa của anh, đồng nghiệp bọn họ thuận lợi vào bên trong. Cô gái đã đăng xuất khỏi trái đất rồi ngâm mình trong bồn nước. Thợ săn ảnh bất chấp việc mình có thể sẽ bị liên lụy, vẫn đưa cô gái vào bệnh viện. Việc làm của anh vô tình kéo theo người đồng nghiệp cũng gặp nguy hiểm lây. Nhờ có sự giúp đỡ của tổng biên tập Jean, họ nhanh chóng liên hệ được với bệnh viện riêng. Bác sĩ đã chờ đợi từ sớm sẵn sàng cứu chữa cho cô gái. Cô ấy may mắn còn sống, nhưng trên cơ thể có cả tác vết thương từ vết thương hở đến gãy xương sườn. Cả tổng biên tập Jean và thợ săn ảnh đều bị sốc và lo lắng cho cô gái. Tổng biên tập Jean thậm chí vì nhìn những vết thương đó mà sợ hãi đến mức hoảng loạn. Thợ săn ảnh phải ôm ghì lấy cô ấy để cô ấy có điểm tựa và cảm thấy yên tâm hơn. Tổng biên tập Jean bị giấc mơ kinh hoàng dọa sợ đến mức mở trừng mắt bừng tỉnh dậy. Cô gái ngành tỉnh lại sau khi may mắn được thợ săn ảnh phát hiện và đưa tới bệnh viện nối tĩnh mạch kịp thời. Cô nhớ lại những chuyện đã xảy ra với mình vào ngày hôm đó. Tổng biên tập Jean sau khi nhận được những tấm ảnh chụp gã công tố viên thì ôm đầu bắt đầu đấu tranh tư tưởng. Cô ấy không biết mình có lên mạo hiểm hay không, bởi vì kẻ mà cô ấy đối đầu lần này là một tên rất bệnh hoạn và có thế lực. Cô gái bước ra khỏi phòng thấy thợ săn ảnh đang vào bếp nấu cháo cho mình thì rất bối rối và cảm động. Cô ấy rất biết ơn khi anh đối xử tốt và tôn trọng mình. Theo cô ấy thì bản thân mình là người ở đáy xã hội không xứng đáng nhận được đãi ngộ như vậy. Giám đốc của cô gái ngành tới Sunday để nhận lại những bức ảnh của mình. Bà ta ngạo mạn mang tới 2 vali tiền, nghĩ nhiêu đó có thể bịt miệng bọn họ lại và khiến mọi chuyện biến mất như chưa từng tồn tại. Trái với suy nghĩ của bà ta, tổng biên tập Jean lại có thái độ rất cứng và chê tiền. Cô ấy nói sẽ công bố chuyện bê bối đó trước dư luận. Ngay cả giám đốc tòa báo Sunday cũng phải bất ngờ với hành động của cô ấy. Mặc cho lời chế giễu của người đàn bà và lời khuyên nhủ của giám đốc tòa soạn, tổng biên tập Jean vẫn cương quyết không thay đổi. Gã giám đốc tòa soạn tỏ ra nhân nghĩa khi nghĩ đến cha mẹ của nạn nhân mà khuyên tổng biên tập Jean dừng lại. Nhưng trò đời thật nực cười, từ bao giờ một con mèo lại đi quan tâm tới sống chết của lũ chuột như vậy nhỉ? Thái độ cứng cỏi của cô ấy khiến gã ta bất lực bị biết lắc đầu rời đi mà thôi. Giám đốc của cô gái ngành ra lệnh cho lính của mình lùng sục con hàng mới tháo chạy. Bọn họ muốn tóm gọn cô ấy trước khi cô đem mọi chuyện đi nói với cả thế giới. Thợ săn ảnh an ủi cô gái đừng quá mặc cảm về bản thân mình, bởi cô ấy chỉ là nạn nhân của tội ác mà thôi. Cô ấy đáng thương hơn đáng trách rất nhiều. Cô gái lo lắng bố mình sẽ sốc đến đột quỵ nếu nhìn thấy những bức ảnh đồi trụy của con gái. Nhưng cô đâu biết rằng với cha mẹ mình, tính mạng của con cái mới là điều quan trọng. Thợ săn ảnh khuyên cô nếu nghĩ cho bố của mình thì hãy cố gắng sống thật tốt. Nếu cô có mệnh hệ gì chắc chắn bố cô cũng không muốn sống nữa. Tổng biên tập Jean đã đưa ra quyết định sẽ cố gắng chiến đấu vì công lý và bảo vệ cô gái trẻ khỏi móng vuốt của lũ bệnh hoạn hút máu và kiếm tiền trên thân xác phụ nữ. Tổng biên tập Jean tuy rất nghiêm khắc nhưng lại là người phụ nữ tình cảm và sâu sắc. Cô ấy cưu mang cô gái trẻ vào vây cánh của mình. Phải nói cô ấy rất giỏi trong việc khích tướng bằng ngôn từ. Chỉ vài câu đơn giản cô ấy đã khiến cô gái có động lực đấu tranh lại tên công tố viên bệnh hoạn kia. Cô ấy cũng chuẩn bị thức ăn để cô gái lấp đầy bụng trước khi tiến hành phỏng vấn. Ai cũng biết có thực mới vực được đạo mà. Mụ tú bà vẫn chưa ý thức được tầm nghiêm trọng của vấn đề. Mụ ta vẫn nghĩ những đồng tiền dơ bẩn của mình có thể giải quyết mọi vấn đề. Giám đốc truyền thông Sunday thông não cho cô ta hiểu tổng biên tập Jean làm vậy không phải vì tiền hay gì cả, mà chỉ là đang muốn giúp đỡ cô gái đáng thương kia mà thôi. Bởi vì sai lầm và sự sốc nổi khi mới vào nghề trước kia, cô ấy đã từng đẩy một người mẹ đơn thân vào cái chết. Chính điều đó đã giày vò và dằn vặt tâm trí cô ấy mãi. Bây giờ cô ấy muốn nhân chuyện của cô gái đáng thương cho Sihi để chuộc lại lỗi lầm. Cô gái đáng thương bắt đầu kể cho tổng biên tập Jean nghe về cuộc đời mình. Cô gia nhập công ty của mụ tú bà vì mong muốn nổi tiếng. Giám đốc Sunday muốn dàn xếp cho cô gái đáng thương một môi trường mới để cô ấy sau này có cơ hội làm lại cuộc đời tại một công ty khác đáng tin cậy hơn. Dưới sự ép buộc của ông ấy, mụ tú bà buộc phải thỏa hiệp nhắm mắt ký tên nhanh cho xong chuyện. Đạt được thỏa hiệp khiến 3 người bọn họ vui vẻ mà cười phá lên như điên dại. Trong vũ trường với tiếng nhạc sôi động, cô gái tóc xoăn và cô gái váy trắng cũng lẩn vào được bên trong phòng VIP.
Cô gái váy trắng chịu trách nhiệm quẩy cùng đám đàn ông để tạo cơ hội cho cô gái tóc xoăn hành động. Nhân lúc đưa tiền bo hối lộ cho bảo vệ, cô gái váy trắng đã lén cài camera ẩn lên áo của hắn ta để đồng bọn của mình thuận lợi lấy được mật mã mở cửa. Cô gái tóc xoăn nhập mật mã mở cửa đã hack được để vào trong phòng, dùng máy quét vân tay để xác định mật khẩu kết bảo hiểm. Bọn trai đều nhân lúc các cô gái không để ý đã lén bỏ thuốc vào rượu của họ. Nghe theo những lời khuyên của thợ săn ảnh, cô gái bị hại kể cho tổng biên tập Jin nghe tất cả mọi chuyện mình đã gặp phải. Trên đời này có rất nhiều kiểu người bố khác nhau. Cô gái mong rằng bố mình sẽ thông cảm cho mình sau khi biết mọi chuyện. Tổng biên tập Jin khuyên cô phải giữ vững sự mạnh mẽ trong tâm lý, chỉ như vậy cô ấy mới có khả năng thắng kiện và khiến tên công tố viên bệnh hoạn kia phải trả giá cho lỗi lầm mà hắn đã gây ra với cô. Gã công tố viên đến biệt thự tìm cô gái ngành, nhưng không gặp lên, ông ta quyết định ép mụ Tú bà thế chỗ cô ấy để phục vụ mình. Khi cô tóc xoăn nhập đúng được mật mã và sắp lấy được bộ hồ sơ có ích thì bị hai gã đàn ông bước vào cản trở và cỗng tay trên. Phía Sunday đã cố gắng hết sức nhưng bước đầu ra quân của họ đã bị thất bại. Tên công tố viên nam sau khi chơi chán chê cùng người phụ nữ thì ra tay sẽ rách trang sổ bán riêng của chính mình, hòng xóa sạch chứng cứ phạm tội của bản thân. Tổng biên tập Jin đã bơi thuyền trở lại, chỉ khi bơi thuyền đầu óc của cô ấy mới cảm nhận được sự thư thái và được sống là chính mình. Thợ săn ảnh tự tay xuống bếp nấu ăn cho mọi người, thấy mọi người làm chuột bạch ăn thử đều khen ngon, nên tổng biên tập xinh đẹp lừa vệ sĩ của mình đứng lên lấy bát đĩa, còn mình nhân cơ hội anh ta đi ăn cỗ mà cướp chỗ ngồi. Cô gái ngành bị lừa lên chiếc xe rồi bắt cóc cô ấy. Đến khi phía Sunday phát hiện ra mình bị lừa thì đã quá muộn. Khi họ còn đang thương lượng với công tố viên nam thì TV lại đưa tới thông tin bất lợi khiến hắn ta nổi giận. Bọn tay chân của công tố viên nam muốn chôn sống cô gái ngành và xác chết của mụ Tú bà chung một huyệt. May mắn vệ sĩ của tổng biên tập Jin có mặt kịp thời, giải cứu cô gái và ra tay xử lý 3 tên độc ác đó. Công tố viên nam bị bắt về điều tra, cô gái ngành cũng được hộ tống về tòa để đối chứng. Tại đây cô gặp được người cha đáng thương của mình, họ đã có lời hẹn về nhà cùng nhau. Một luật sư nổi tiếng đã nhận giúp đỡ cô gái ngành tội nghiệp. Buổi tối nhân thời gian rảnh rỗi, thợ săn ảnh lại tới nhìn con gái mình từ xa. Thấy cô bé bình an vui vẻ khiến anh ấy rất hạnh phúc. Cô gái ngành bị bắt tạm giam, người cha già của cô ấy luôn ngồi bên ngoài ghế chờ không chịu rời đi. Phó giám đốc sở công tố đến gặp công tố nam vào đêm tối. Ông ấy muốn loại bỏ con tốt thí là anh ta để giữ lại sĩ diện cho toàn bộ sở công tố và cái ghế nóng mình đang ngồi. Mặc lời van xin quỳ gối của anh ta, nhưng ông ấy vẫn cương quyết đe dọa. Một show truyền hình thực tế kết thúc thành công rực rỡ. Đạo diễn và các diễn viên đưa nhau đi uống mừng, mà không hề hay biết bọn họ đã lạc vào tầm ngắm của phía truyền thông Sunday rồi. Họ cài cắm rất nhiều camera ẩn, nên toàn bộ nhất cử nhất động của ekip show truyền hình thực tế đều bị giám sát cẩn thận. Đám người vẫn vui vẻ cười đùa nhậu nhẹt, một số còn nhân cơ hội đó liếc mắt đưa tình cùng nhau. Trên giày của một diễn viên nữ cũng bị phía Sunday gắn thiết bị định vị GPS từ trước. Camera hành trình trên xe của đoàn phim cũng bị sao lưu lại. Ở phía xa có hai người dùng ống kính máy ảnh quan sát mọi diễn biến tại quán nhậu. Một người đàn ông lao vào quán nhậu muốn gây sự nhưng bị vệ sĩ áo đen chặn lại. Sự xuất hiện của anh ta khiến đám người nhạy nhẹt mất hứng. Có lẽ do hiểu lầm nào đó khiến người đàn ông và đạo diễn show truyền hình thực tế có khúc mắc. Sau khi người đàn ông đẩy ngã một trong 3 vệ sĩ thì bị hai người còn lại cưỡng chế buộc rời khỏi khu vực quán nhậu. Đạo diễn cũng rời đi ngay sau đó trước sự ngỡ ngàng của 3 phe quần chúng ăn dưa quan sát. Bên phía văn phòng công tố viên đã đánh hơi ra mục tiêu mới của truyền thông Sunday. Một vài vụ bê bối của ekip show truyền hình thực tế đã bị bên Sunday đào mộ lại được. Tổng biên tập Jin trong con mắt của vị lãnh đạo già được ông ấy gọi là một người cứng đầu và cọc cằn. Bác sĩ tới gặp con gái thợ săn khi cô bé đang học bài. Cô bé mong muốn sau khi chữa khỏi bệnh tim thì sẽ tới lớp học như bao bạn bè cùng trang lứa khác. Cô bé lương thiện còn lo lắng cho người hiến tim cho mình nữa. Trẻ con như một trang giấy trắng vậy, vừa tinh khôi lại trong sáng thanh thuần như thiên sứ trên thiên đường. Đã có một chút khó khăn xảy ra với việc hiến tim của con gái, khiến thợ săn ảnh ở phía xa quan sát rất lo lắng. Thời gian của con gái anh ấy đang phải giành giật từng phút một. Người hiến tạng đã từ chối tặng tim cho cô bé. Bác sĩ lo ngại cô bé sẽ phát hiện ra điều bất thường, nên yêu cầu người mẹ không được biểu lộ sự đau buồn, tránh để cô bé nhạy cảm sẽ biết được. Khi thợ săn ảnh còn chưa ổn định lại tâm trạng thì lại nghe được lệnh triệu tập về Sunday tiếp tục công việc. Các đồng nghiệp đặc biệt là cô gái tóc xoăn đã có cái nhìn tích cực hơn về thợ săn ảnh sau thời gian dài tiếp xúc và làm việc chung. 4 người bọn họ đến nơi của nhóm diễn viên và đạo diễn show truyền hình thực tế đang họp mặt. Cô gái áo trắng giả vờ nhận nhầm người để lén đặt thiết bị nghe lén lên áo của người đạo diễn. Đám người thợ săn ảnh nằm mai phục bên ngoài quán ăn. Sau khi đám diễn viên ra ngoài, anh ấy dùng máy ảnh ghi lại những khoảnh khắc của họ. Họ bị bất ngờ vì gã đạo diễn lựa chọn lái xe khi đang say rượu. 4 người vào hầm để xe của khu cao cấp, nhìn thấy cảnh một người nằm vạ vật trên nền đất. Sau khi uống ngụm rượu để lấy dũng khí, anh ta tiến đến chặn xe của gã đạo diễn kia, nhưng vô tình bị anh ta bất cẩn đâm trúng, khiến cho bắn vọt ra xa ngất xỉu. Người bạn cùng xe của gã đạo diễn nghe âm thanh lớn, vội chạy vào thì phát hiện người đàn ông kia đang nằm bất động trên đất thì rất sợ hãi. Người đàn ông kia nhanh trí tháo thẻ nhớ của camera hành trình. Sau khi sắp xếp mọi chuyện ổn thỏa thì mới gọi xe cứu thương cho người kia. Để giúp đỡ gã đạo diễn gánh tội nên bạn anh ta tình nguyện gánh mọi trách nhiệm. Hai người bọn họ không hề hay biết, tất cả mọi hành động của họ đều bị bên Sunday chứng kiến và lưu lại hết bằng chứng rồi. Trong bóng tối còn có một nhóm công tố viên khác cũng chụp lại những khoảnh khắc của bên Sunday. Khả năng làm việc chuyên nghiệp của thợ săn ảnh khiến lãnh đạo truyền thông Sunday đánh giá rất cao. Anh ấy bây giờ được coi như con gà đẻ trứng vàng của bọn họ rồi. Việc của họ bây giờ là tìm mọi cách giữ chân anh ta lại mà thôi. Còn chuyện thành công tiền tài rực rỡ là chuyện được định sẵn trước mắt rồi.
Thợ săn ảnh giống như thần tài đem tiền tài tới cho những người đồng nghiệp của mình vậy. Thợ săn ảnh đã tinh tế phát hiện ra sự bất thường ở góc quay camera tại bãi đỗ xe, có thể đó là một vở kịch do người đàn ông bị xe tông trúng kia cố tình dàn dựng. Tổng biên tập Jin rất áy náy về chuyện người hiến tim đã thay đổi quyết định, không muốn tặng tim cho con gái thợ săn ảnh nữa. Cô ấy hứa sẽ tìm một trái tim mới phù hợp cho cô bé. Thợ săn ảnh bị lời nói của cô ấy làm cho cảm động vô cùng. Với tư cách của cha, anh ấy biết ơn vô cùng vì cô ấy đã tạo cơ hội cho một người như anh ấy có thể cứu con mình. Điều đó đối với anh ấy chẳng khác gì có ân tái sinh vậy. Thợ săn ảnh luôn là nhân vật chính trong các cuộc nói chuyện của đồng nghiệp. Cuộc đời của anh ấy luôn là một ẩn số trong mắt mọi người. Thợ săn ảnh dành thời gian cả đêm của mình để phân tích những tấm ảnh vừa chụp được. Cuối cùng mọi công sức anh ấy bỏ ra đều xứng đáng, vì anh ấy nhanh chóng phát hiện ra sự bất thường trong những tấm ảnh. Anh ấy muốn đem thông tin báo cáo lại cho tổng biên tập Jin thì nghe tin cô ấy ra ngoài có hẹn. Thời gian gấp rút, anh ấy và đồng nghiệp đành lái xe mô tô đuổi theo. Gọi điện thoại thì vô tình điện thoại bị rơi, khiến anh ấy đành bất lực tiếp tục đuổi theo mà thôi. Tổng biên tập Jin vẫn không biết gì mà xuống xe, bắt đầu cuộc hẹn mà không biết mình đang bị đám công tố viên theo dõi. May mắn thợ săn ảnh đã đến kịp lúc và thông báo cho cô ấy biết mình luôn bị một nhóm người nào đó theo dõi. Để chứng minh suy đoán của mình là đúng, anh ấy đành tự mình vào bên trong quán cà phê để tìm hiểu trước. Bằng con mắt tinh tế lõi đời của mình, anh nhanh chóng phát hiện ra hai cặp đôi bất thường. Mặc dù như vậy nhưng tổng biên tập Jin vẫn không chịu hủy cuộc hẹn của chính mình. Cô ấy cẩn trọng bước vào quán cà phê, đưa mắt đánh giá những người mà thợ săn ảnh đã cảnh báo. Gã đạo diễn xuất hiện, khiến cho đám công tố viên và đám mật vụ bắt đầu rơi vào thế sẵn sàng hành động. Tổng biên tập Jin tương kế tự kế xoay đám công tố viên như trong chóng. Bản lĩnh lãnh đạo và ứng biến trong tình huống của cô ấy khiến cho cấp dưới nể phục vô. Nhờ sự giúp đỡ của tổng biên tập Jin, gã đạo diễn nhanh chóng ký được những hợp đồng độc quyền chuyển hướng trong sự nghiệp của mình. Sự thành công của anh ta khiến cho gã đàn ông không tiếc thân mình dàn dựng kế hãm hại nằm trên giường bệnh, theo dõi tình hình qua TV tức đến phát điên. Những người ngày hôm trước xuất hiện trong quán cà phê muốn bắt tại trận tổng biên tập Jin là phía cảnh sát và công tố viên. Phó giám đốc sở công tố sẽ bị sa thải vì vụ việc của công tố viên nam, nên ông ta muốn nhân cơ hội đó trả thù truyền thông Sunday nhưng bất thành. Phía công tố viên đã đánh hơi ra mánh khóe tống tiền mới của Sunday, họ quyết âm thầm giám sát rồi sẽ dạy cho phía truyền thông Sunday một bài học đáng nhớ. Cô gái xinh đẹp tự mình lái xe đưa thợ săn ảnh tới bệnh viện, còn cho anh ấy cơ hội trực đêm ca tối tại đây, khiến anh ấy vì quá cảm động mà ôm chầm lấy cô cảm ơn. Có một ống kính lạ đã bắt lấy khoảnh khắc cái ôm đó và lưu giữ lại. Nhờ có sự giúp đỡ của cô gái xinh đẹp mà anh ấy có cơ hội đến gần và đi dạo con gái mình. Cô bé kể cho thợ săn ảnh nghe những chuyện tình cảm kẹo bông của mình với các cậu bé bệnh nhân khác. Sự vô tư hồn nhiên của cô bé khiến cho tổng biên tập Jin và thợ săn ảnh phải bật cười. Gã công tố viên chạy đến làm phiền cô gái xinh đẹp với những bức ảnh mà bọn họ lén săn được. Tổng biên tập Jin lựa chọn gặp riêng cùng bên công tố viên vì không muốn để con gái thợ săn ảnh nhìn thấy ảnh anh ấy bị bắt đi. Cô ấy sợ điều đó sẽ làm xấu đi hình ảnh của anh ấy trong mắt con gái mình. Tên công tố viên tịch thu điện thoại của cô gái trước, sau đó mới ra lệnh cho người lái xe rời đi. Nhìn con gái mình bình yên đi vào giấc ngủ, thợ săn ảnh mới an tâm rời đi. Anh nhanh chóng di chuyển ra xe thì không thấy sếp của mình đâu nữa cả. Gọi điện thì không được khiến anh rất lo lắng nhưng không biết nên làm gì cho phải cả. Cô gái xinh đẹp sau khi vượt qua màn kiểm tra bỏ hết đồ đạc lại thì tiếp tục bị chuyển sang một chiếc xe hơi màu đen, lên đường đến văn phòng công tố viên. Thợ săn ảnh thông báo sự mất tích của sếp mình cho các đồng nghiệp. Mọi người dự đoán cô ấy đã bị bắt cóc. Mọi người gần như bất lực vì tổng biên tập gần như đã bị bốc hơi khỏi trái đất vậy, không có chút manh mối nào được để lại cả. Thợ săn ảnh cung cấp manh mối mà mình quan sát được cho giám đốc. Anh ấy mong muốn điều đó sẽ góp ích cho việc tìm kiếm sếp của mình nhanh chóng hơn. Tổng biên tập Jin bị nhốt trong phòng phỏng vấn một mình. Cô ấy tỏ ra rất bình tĩnh, không hề yếu đuối gào khóc như các cô gái khác chút nào. Cô bình tĩnh thách thức đám công tố viên. Bên truyền thông Sunday đã phát thông báo tìm kiếm tổng biên tập của mình. Họ ra mức giá 2 tỷ won nếu ai có thể mang cô ấy về bình an. Cô gái xinh đẹp và gã công tố viên liên tục công kích nhau bằng ngôn từ. Họ tỏ ra cứng cỏi, không ai chịu nhường ai. Bọn công tố viên lợi dụng chức quyền, không cho phép cô ấy liên lạc với người bên ngoài, thậm chí còn cấm cô ấy tìm luật sư bào chữa cho chính mình. Bọn chúng cho cô ấy 48 giờ suy nghĩ, thời gian đang dần bị đếm ngược và thu hẹp lại. Thợ săn ảnh quyết định chủ động tìm kiếm thông tin, thay vì bị động chờ đợi người khác giúp đỡ. Bọn công tố muốn moi móc chút thông tin từ cô gái, nhưng chỉ nhận lại được sự im lặng và miệt thị của cô mà thôi. Bọn công tố viên muốn đem cô làm mồi nhử và phép thử, để lôi người chống lưng phía sau ra bên ngoài ánh sáng. Đám công tố viên là một lũ thối tha và lạm quyền, gã phó giám đốc sở công tố đang muốn làm mọi cách để giữ cái ghế ngồi béo bở của mình mà thôi. Bọn chúng nói dối là tổng biên tập Jin từ chối gặp luật sư để đuổi đám luật sư ra về. Bên trong tổng biên tập Jin bị giam lỏng bắt đầu mệt mỏi thì mọi người cũng đang đau đầu tìm cách giúp đỡ cô ấy. Sau một ngày qua đi, vừa mới sáng sớm gã công tố viên đã dựng cô gái xinh đẹp dậy và bắt đầu ép cung. Hắn đe dọa nếu cô ấy không chịu mở miệng thì sẽ khiến cô ấy mãi mãi bị giam lỏng tại đây, không có ngày trở về. Trái với sự mất bình tĩnh của gã thì cô ấy vẫn bình tĩnh tiếp tục giữ im lặng. Nội bộ Sunday đang lục đục do con mụ tóc ngắn đáng ghét khơi mào. Nhìn bộ dạng ăn như heo của gã công tố viên khiến cô gái xinh đẹp mất hứng ăn uống luôn rồi. Giám đốc nhờ vả hết mối quan hệ của mình để giúp đỡ tổng biên tập Jin nhanh chóng được thả ra. Họ đã tìm được điểm yếu của công tố viên cho, muốn lợi dụng đó để trao đổi điều kiện với bọn họ rồi ép thả người. Khi thời gian còn 36 tiếng đồng hồ, thợ săn ảnh đã lần ra được vị trí tổng biên tập Jin bị giam giữ. Giám đốc truyền thông Sunday mang theo những bức ảnh tới nhà xông hơi đàm phán với bên công tố viên. Gã mặt lợn tỏ ra bức xúc khi bị lấy những bức ảnh mà hắn cho là vớ vẩn ra uy hiếp.
Vì thái độ lồi lõm của gã khiến cho cuộc đàm phán thất bại trong sự không vui vẻ. Gã công tố viên cảm thấy thiệt thòi khi bản thân mình cả đời thanh liêm trong sạch, nhưng chỉ vì gã cấp dưới họ Nam làm liên lụy đến mức suýt thì mất chức. Gã ta rất hả hê khi thấy khuôn mặt nghệt da méo sệt của giám đốc truyền thông Sunday. Gã cảm thấy bản thân mình đang ở cửa trên. Gã vừa muốn nhận lại những tấm ảnh bất lợi của mình nhưng vẫn muốn bỏ tù tổng biên tập Jean cho bỏ ghét. Giám đốc gần như bị ảnh hưởng bởi những lời khích tướng của gã công tố viên. Ông ấy lo lắng sự trung thành tuyệt đối của tổng biên tập Jean đối với mình sẽ thay đổi bởi sự có mặt và chi phối bởi tình cảm với thợ săn ảnh. Ông ấy đã tìm người dự phòng thay thế cho vị trí của tổng biên tập Jean. Thợ săn ảnh quyết định đi giải cứu cô ấy. Anh bạn ngồi xe lăn muốn đi cùng để giúp đỡ. Thư ký cao cấp đã lén đưa cho họ một thiết bị có ích. Gã công tố viên đang cố gắng công kích, khiến cho tổng biên tập Jean và giám đốc của mình đấu đá với nhau. Thợ săn ảnh và đồng nghiệp của mình dàn dựng một vụ tông xe ăn vạ để lấy được thẻ ra vào của một công tố viên. Khi anh đang quét thẻ bước vào trong thì bị một gã người quen cũ làm phiền. Thợ săn ảnh và người đàn ông ngồi xe lăn, hai người bọn họ trong ứng ngoại hợp lẻn vào văn phòng công tố. Sau khi mã hóa camera, họ bắt đầu lần tìm từng căn phòng. Có lẽ tổng biên tập Jean bị nhốt ở tầng khác nên việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn hơn. Cô gái xinh đẹp chơi trò tâm lý ngược lại với gã công tố viên, lời nói khôn ngoan của cô khiến cho hắn có chút bị xao động. Mấy người công nhân được thuê làm việc dưới đường cống, tuy rằng quá trình làm việc hơi bất ổn nhưng may mắn vẫn hoàn thành thuận lợi. Bên công tố viên đã phát hiện có người đột nhập vào văn phòng, thời gian của thợ săn ảnh đang bị rút ngắn. Nhờ có sự thông báo kịp thời của đồng nghiệp, khiến anh ấy thoát được một kiếp nạn. Trong cái rủi có cái may, anh vô tình phát hiện ra tổng biên tập Jean đang bị nhốt ở tầng 9. Anh ấy cố tình để lộ vị trí của mình ở tầng 5 để đánh lạc hướng tìm kiếm của bọn chúng. Thay vì đợi đồng đội cắt nguồn điện, thợ săn ảnh đã nhanh trí tự ngắt nguồn điện tạm thời theo cách riêng của mình. Vị trí của anh ấy bị lộ dẫn đến một cuộc rượt đuổi gay cấn. Bên ngoài đồng đội vẫn đang dốc sức tìm cách ngắt nguồn điện để tiếp sức cho anh. Mấy người công nhân được thuê về hơi kém cỏi nên buộc anh chàng ngồi xe lăn phải tự mình ra tay. Tổng biên tập Jean rất cảm động khi thợ săn ảnh không bỏ rơi cô ấy mà bất chấp nguy hiểm chạy tới giải cứu cô. Nhưng cô ấy lựa chọn không rời đi lén lút mà muốn nhờ thợ săn ảnh giúp mình điều tra một vài việc. Cô ấy nhất định sẽ ra ngoài nhưng sẽ ra bằng cách quang minh chính đại thay vì trốn chạy như một kẻ tội đồ. Những người bạn vô gia cư của thợ săn ảnh đích thực là những diễn viên tài năng. Họ có thể vào vai mọi nhân vật, nhạc nào họ cũng có thể chơi một cách say mê và bài bản. Lần này họ đóng vai nhân viên bảo hiểm tới điều tra tình hình bệnh của người đàn ông. Một màn kịch khiến cho người đàn ông giả bệnh gãy chân phải co giò bỏ chạy. Đám công tố viên đang dần mất kiên nhẫn với cô gái xinh đẹp vì cô ấy quá cứng đầu đến mức dầu muối đều không ăn. 48 tiếng đã rút ngắn lại còn hơn 11 phút. Thợ săn ảnh đang rình chụp những bức ảnh của người đàn ông theo lời nhờ vả của tổng biên tập Jean. Cô gái được thả ra khi thời gian còn lại 4 phút. Đáng tiếc giám đốc của cô ấy đã không kiên nhẫn được mà gửi vào bức ảnh phải chủ cho bên công tố viên. Điều đó đồng nghĩa với việc hợp tác giữa cô ấy và giám đốc truyền thông Sunday đã bị phá vỡ. Cuối cùng thì thợ săn ảnh vẫn là người bên cạnh bảo vệ cô, khiến cô cảm lạnh đến mức không kìm được nước mắt. Thợ săn ảnh về nhà được một lát thì cô gái xinh đẹp đột ngột quay lại. Cô ấy chủ động lao vào hôn anh ấy cuồng nhiệt. Sau một hồi bị động, anh ấy chuyển sang thế chủ động, đáp lại bằng những nụ hôn nồng cháy. Họ lao vào nhau theo những bản năng nguyên thủy nhất, khiến cho lão giám đốc xem họ phát cơm chó qua màn hình tức đến phát điên. Gã phó giám đốc văn phòng công tố viên nghĩ mình là con gà nên tự đắc, nhưng không ngờ rằng mình mới là hạt thóc. Những bức ảnh mà ông ta đắc ý vì có được sẽ là lưỡi dao sắc sẵn sàng lấy mạng của ông ta. Mọi sự ngu dốt của ông ta đều phải trả giá bằng việc kho mình quỳ gối van lạy cấp trên. Bọn công tố viên đã đánh hơi và lần ra thân thế của thợ săn ảnh. Bọn chúng quyết tâm dồn toàn lực vào việc bắt anh ấy. Cô gái xinh đẹp bơi thuyền trên sông để khởi động thân thể sau nhiều ngày bị cầm tù giam lỏng. Tay thì vẫn luôn tục khua mái chèo, nhưng trong tâm trí và đầu óc thì ngập tràn hình ảnh về thợ săn ảnh. Nghĩ đến anh ấy khiến lòng cô dâng lên một cảm giác ngọt ngào và hạnh phúc vô cùng. Thư ký đem đến cho cô một ly trà yêu thích. Cô ấy chọn cách từ bỏ không truy cứu trách nhiệm với các tổ chức đã đâm sau lưng mình và nhân cơ hội cô gặp nạn mà vùi dập. Thư ký dễ dàng nhận ra là cô ấy đang yêu bởi nét vui tươi, sự hạnh phúc được ghi rõ trên gương mặt. Thư ký là một người trung thành, cô ấy tuyên bố sẽ rời khỏi Sunday nếu như tổng biên tập Jean nghỉ việc. Việc tổng biên tập Jean không đi làm việc khiến cho một vài người mừng thầm. Cô ấy bị bắt cũng vì bảo vệ lũ chuột dưới trướng của mình, nhưng đằng sau lưng cô bọn chúng lại ra sức cắn trộm lại. Cả gã giám đốc và thợ săn ảnh đều lo lắng cho tổng biên tập Jean khi thấy cô ấy không đi làm. Người đàn ông ngồi xe lăn nhắc nhở thợ săn ảnh, nếu không thật sự có tình cảm thật sự thì đừng nên trêu đùa cô ấy. Thợ săn ảnh lại tới tòa nhà đối diện bệnh viện và ngắm nhìn con gái mình từ xa. Đợi vợ mình và chồng mới của cô ấy rời đi, anh lại thay bộ quần áo bảo an vào thăm con gái mình. Cô bé bị gặp ác mộng khiến anh vô cùng đau lòng. Anh cõng con mình trên lưng đi dạo quanh bệnh viện. Cô bé nằng nặc đòi anh hát ru cho mình nghe. Để vui lòng con gái, anh không ngại ngần mà cất tiếng hát ru vụng về của mình. Được hát ru cho con, anh như thấy mình trở lại quá khứ. Tổng biên tập Jean nghe cuộc trò chuyện của hai bố con thì cũng lặng lẽ rơi nước mắt. Giám đốc đích thân tới thăm cô ấy, hai người bề ngoài thì khách sáo trò chuyện cùng nhau, nhưng bên trong lòng mỗi người đều có suy tính riêng của mình. Giám đốc có ý định nếu như tổng biên tập Jean phản bội lại ông ta thì sẽ ra tay trừ khử cô ấy và thợ săn ảnh. 10 năm trước trong vụ của bác sĩ Kim, hai người đã thành hiệp định hợp tác cùng nhau, và bây giờ vì sự xuất hiện của thợ săn ảnh khiến cho tình cảm và giao ước của bọn họ tan vỡ trong không vui vẻ. Các thành viên của team Sunday lại bắt đầu lần hành động mới. Một nam nghệ sĩ có sở thích biến thái là chụp ảnh lén nội y của các cô gái. Nhóm 1 vừa ra quân chưa làm được gì đã thất bại, bị out về điểm xuất phát ngay. Nhóm 2 giả dạng nhân viên giao hàng mới bấm máy chụp vài bức linh tinh thôi cũng bị bế ra ngoài luôn.
chỉ còn lại nhóm 3 mà thôi, họ là toàn bộ hy vọng của Sunday hiện tại. Có một cô gái tự nhận mình là phù thủy tóc trắng đã tiết lộ vị trí của team Sunday. Mọi người bủa vây đi khắp nơi tìm kiếm cô ta. Người đó đã tháo bỏ tóc giả và mặt nạ rồi điên cuồng bỏ trốn. Thợ săn ảnh đuổi theo sát nút, bất chợt một gã mặc áo khoác xanh đẩy anh ấy xuống từ lầu cao xuống, dẫn đến mất dấu cô ta, thậm chí còn khiến anh bị gãy xương cổ tay. Những người vô gia cư ở trong nhà của thợ săn ảnh mà vô tư chơi bài bạc, thấy anh ấy về họ nhanh chóng tẩu tán chứng cứ. Họ lo lắng hơi thừa rồi, vì thợ săn ảnh bây giờ đang dính vào con đĩ tình yêu rồi, đâu còn tâm trí quan tâm tới họ nữa. Chỉ một tin nhắn của tổng biên tập Jin đã khiến anh ấy vui cười. Hai người đều lo cho nhau, nhưng vẫn chưa đủ dũng cảm để đối mặt cùng nhau. Thông qua vệ sĩ của mình, cô gái xinh đẹp đã biết việc thợ săn ảnh bị tai nạn là do người khác cố tình hãm hại. Phù thủy tóc trắng phát video trực tiếp nói xấu truyền thông Sunday. Hacker của Sunday cũng không phải bọn nhàn rỗi, họ nhanh chóng xác minh được danh tính cô gái. Tổng biên tập Jin đã gọi điện thoại cho giám đốc, yêu cầu và đe dọa ông ta không được động tới thợ săn ảnh. Cô gái được cho là kẻ đóng phù thủy tóc trắng, bị một đám người áo đen rượt đuổi khi đang đi về nhà. Nhờ vào tin nhắn bí ẩn nên cô ta may mắn thoát được sự truy đuổi. Cô ấy thuận lợi lên xe taxi bỏ trốn. Phù thủy tóc trắng sau khi thoát nạn thì lại tiếp tục đăng video. Cô ấy nói đây sẽ là video cuối cùng vì đã bị truyền thông Sunday lần tới địa chỉ nhà đe dọa. Trái với vẻ mặt sợ hãi như lúc sáng khi bị nhóm áo đen rượt đuổi, thì bây giờ cô ấy lại tỏ ra ngạo mạn và vui vẻ khi bản thân mình đã trở thành người nổi tiếng thứ 3 với lượng người theo dõi đông đảo. Việc làm của cô ta khiến hình ảnh của truyền thông Sunday trở lên xấu xí trong mắt dư luận. Giám đốc gọi phù thủy tóc trắng là con điên và yêu cầu cấp dưới của mình phải ra tay xử lý cô ta, khiến cô ta biến mất ngay lập tức. Không còn cách nào khác, Sunday buộc phải ngừng các hoạt động kiếm ăn của họ lại. Thật không ngờ người đứng sau phù thủy tóc trắng lại không phải ai khác chính là tổng biên tập Jin. Thật khó để hiểu được tại sao cô ấy lại muốn làm như vậy. Vì sự xuất hiện của phù thủy tóc trắng khiến cho nhiều vị khách có những bức ảnh tại truyền thông Sunday bắt đầu lo lắng. Giám đốc và thư ký phải ra sức an ủi và xoa dịu bọn họ. Cấp trên của phó giám đốc văn phòng công tố cảnh cáo ông ta không được manh động. Tình trạng của cô con gái thợ săn ảnh đã bắt đầu nguy hiểm hơn, cô bé đã bị đông máu cần tiến hành ghép tim gấp. Công tố viên đã tới gặp vợ cũ thợ săn ảnh để tìm hiểu thông tin về anh ấy. Những bức ảnh bị rò rỉ do phù thủy tóc trắng tiết lộ đều do chính tay thợ săn ảnh chụp. Giám đốc nghi ngờ phù thủy tóc trắng có người hậu thuẫn phía sau. Ông ấy phải nhờ đến sự giúp đỡ của một nhân vật quyền lực khác để ngăn chặn sự lộng hành của phù thủy tóc trắng. Thư ký tìm đến tổng biên tập Jin để mong muốn cô ấy quay lại làm việc. Cảnh sát tìm đến bạn học của người được nghi là phù thủy tóc trắng để tìm hiểu thông tin thì lại gặp phải fan ruột của cô ấy. Bọn họ hỏi rất nhiều nữ sinh khác thì đều nhận được phản ứng tương tự. Có vẻ phù thủy tóc trắng trong mắt đám người trẻ tuổi rất được yêu thích thì phải. Họ mất cả một ngày liền điều tra về cô gái đó nhưng không có thu hoạch gì cả. Khi thợ săn ảnh lại đóng giả làm bảo an tới thăm con gái mình thì bị vợ cũ chặn đầu. Cô ấy xỉ vả anh một tràng dài, nhưng anh chỉ im lặng lắng nghe chứ không hề hé răng phản bác lại. Gã công tố viên theo dõi ở gần đó, thấy tình cảnh mà mình mong muốn thì nhếch mép cười khoái trá. Thợ săn ảnh tìm tới gặp tổng biên tập Jin vào tối muộn. Anh thông báo cho cô ấy biết công tố viên đã tới bệnh viện gặp vợ cũ của mình. Tổng biên tập Jin thông báo chỉ vài ngày nữa con gái anh sẽ được phẫu thuật, khiến anh ấy thở phào một hơi nhẹ nhõm. Mặc dù thợ săn ảnh tha thiết bày tỏ sự quan tâm, nhưng tổng biên tập Jin vẫn tỏ ra lạnh lùng giữ khoảng cách. Cô ấy thông báo sau khi con gái anh được thay tim thì cũng là khi anh được tự do. Cô cố che giấu sự hỗn loạn trong lòng của mình mà tỏ ra vô cảm. Bên ngoài bình tĩnh, nhưng sâu bên trong thì đang xúc động cuộn trào. Tổng biên tập Jin muốn bảo vệ thợ săn ảnh và anh ấy cũng muốn bảo vệ cô ấy như vậy. Có lẽ khi người ta yêu nhau thì đều muốn làm những điều tốt đẹp cho người mình yêu. Tham vọng của gã phó giám đốc văn phòng công tố viên quá lớn. Ông ta muốn nắm giữ tất cả những bức ảnh mà Sunday có. Cảnh sát đã lần được vị trí của phù thủy tóc trắng. Họ điều động rất nhiều nhân lực lao ngay tới đó, nhưng chỉ nhận được chiếc điện thoại trên ghế trong phòng trống nên đành tiêu nghỉu trở về. Phù thủy tóc trắng lại tiếp tục livestream, cô ấy đã công khai nhan sắc thật của mình. Cô ấy đã thật sự cung cấp những bức ảnh bí mật của Sunday lên sóng truyền hình. Cô ấy đe dọa nếu Sunday tiếp tục làm ảnh hưởng tới cuộc sống và người thân của mình thì sẽ tiết lộ toàn bộ bí mật về họ ra ngoài ánh sáng. Gã giám đốc Sunday phát điên lên. Bên công tố viên nghĩ trời đang phù hộ và giúp bọn chúng. Cô gái họ Ô trong vụ bác sĩ Kim năm xưa đã lộ diện trở lại. Con gái của thợ săn ảnh đã ho ra máu, có lẽ tình hình sức khỏe của cô bé đang dần nghiêm trọng hơn. Gã giám đốc đã trở lên thận trọng hơn, ông ta bắt đầu nghi ngờ nhân viên của chính mình có kẻ là nội gián. Tổng biên tập Jin đã đến gặp bác sĩ chăm sóc con gái thợ săn ảnh, gã công tố viên vẫn âm thầm theo dõi cô ấy. Bên công tố viên đã bắt đầu ra tay với thợ săn ảnh, mục tiêu đầu tiên là bác sĩ của con gái anh ấy. Gã công tố viên muốn đánh đòn tâm lý, muốn thợ săn ảnh vì con gái mình mà phản bội lại tổng biên tập Jin và Sunday. Gã ta tỏ ra nhân từ một cách giả tạo. Thợ săn ảnh cũng không phải kẻ ngốc, anh ấy trực tiếp hỏi bọn họ muốn gì ở mình luôn. Anh quá mệt mỏi vì nghe giọng điệu giả dối của lão ta rồi. Thợ săn ảnh tới thăm con gái mình, mặc lời cấm cản của vợ cũ. Đám công tố viên muốn mượn tay anh ấy, cướp những bức ảnh từ Sunday. Thợ săn ảnh phải đấu tranh tâm lý, anh bị đưa vào tình thế khó, bị buộc lựa chọn giữa tổng biên tập Jin mà mình thương và cô con gái bệnh tật mà mình yêu. Nhờ thiết bị nghe lén, thợ săn ảnh biết rõ vị trí cất các tấm ảnh của giám đốc mình. Thợ săn ảnh quỳ xuống nhờ người đàn ông ngồi xe lăn, van xin ông ấy ra tay cứu đứa con gái tội nghiệp của mình. Khi giám đốc còn đang say giấc nồng thì phù thủy tóc trắng đã tiếp tục buổi livestream bóc phốt ông ta rồi. Cô ấy đã giải nỗi oan đã giày vò thợ săn ảnh suốt 10 năm qua. Thông tin đó bị lộ ra khiến rất nhiều người bị sốc. Vô tình điều đó cũng khiến gã giám đốc phát hiện ra ai là người chống lưng phía sau phù thủy tóc trắng.
bên thẩm phán đã cấp lệnh khám xét Sunday cho công tố viên. Cả ông tổng và ông phó của sở công tố đều muốn độc chiếm những bức ảnh mật của Sunday. Tổng biên tập Jean đã đối mặt với gã giám đốc sau nhiều ngày ẩn giật. Cô ấy hết lời khuyên ngăn ông ta xóa những tấm ảnh nhưng không được. Gã giám đốc thuê một nhóm xã hội đen, câu giờ để kéo dài thời gian. Người đàn ông ngồi xe lăn giúp thợ săn ảnh cấy mã độc rồi cuỗng tay trên những tấm ảnh. Cảnh sát đã cắt nguồn điện của Sunday. Tổng biên tập Jean giao quyển sổ quan trọng cho thư ký mang giấu đi. Gã giám đốc đi cửa thoát hiểm muốn bỏ trốn thì bị thợ săn ảnh rượt theo đòi ổ cứng. Ông ta trốn ở cánh cửa tập kích anh ấy từ phía sau. Gã ta không chỉ có đầu óc nham hiểm mà khả năng tự vệ cũng rất cao. Họ đánh nhau kịch liệt, gã giám đốc thua, thợ săn ảnh lấy được ổ cứng thì bị cảnh sát nổ súng ngăn cản. May mắn vệ sĩ của tổng biên tập Jean xuất hiện kịp thời cứu anh ấy khỏi nguy hiểm. Trong khi đánh nhau với thợ săn ảnh, gã giám đốc vô tình bị rơi từ lầu cao xuống. Gã công tố viên gây sự chú ý của cảnh sát, tạo cơ hội cho thợ săn ảnh bỏ trốn tại hiện trường. Các nhân viên cấp cao của Sunday đều bị bắt. Thợ săn ảnh giao ổ cứng cho công tố viên nhưng bị lão lật kèo còng tay lại. Một viên đạn đã xuyên qua ổ cứng khiến cho nó bị hỏng. Một ai đó đã gửi ảnh đe dọa giám đốc sở công tố, khiến ông ta sợ hãi vội vã thả thợ săn ảnh và ông bác sĩ ra ngay. Những bức ảnh bây giờ đã nằm trong tay thợ săn ảnh, anh ấy đã nắm cửa trên. Đám cảnh sát và công tố đều vất vả công cốc. Một lũ ngu ngốc tích góp cho cọp nó sơi. Con gái của thợ săn ảnh đã được phẫu thuật thành công. Thợ săn ảnh được lựa chọn là người tiếp quản Sunday tiếp theo. Mọi người đều cho rằng với năng lực và đạo đức nghề nghiệp thì anh ấy xứng đáng với vị trí đó. Điều kiện họ đưa ra để anh có thể ngồi vào chiếc ghế giám đốc Sunday là xóa bớt đi một vài tấm ảnh mật mà mình đang nắm giữ. Thợ săn ảnh từ chối yêu cầu quá đáng đó. Khi anh đang định rời đi thì người đại diện cổ đông lên tiếng giữ lại. Thợ săn ảnh yêu cầu 100% cổ phần và tiền quỹ đen công ty, bên B cho rằng anh quá tham lam. Nhưng thợ săn ảnh bình tĩnh đưa ra những lý lẽ khiến họ bị thuyết phục. Thợ săn ảnh còn yêu cầu bọn họ thả tổng biên tập Jean ra. Anh ấy phủ nhận tình yêu với cô ấy, mục đích thả cô ấy ra là vì thù hận mà thôi. Họ nhanh chóng hoàn thành hiệp ước hợp tác cùng nhau. Nữ chính trong vụ bác sĩ Kim 10 năm trước đã chính thức lên tiếng xin lỗi dư luận và thợ săn ảnh. Giám đốc tòa báo Nara rất áy náy vì đã trách lầm thợ săn ảnh. Nhưng tổng biên tập của họ lại không nghĩ vậy, anh ta cho rằng tòa báo Nara cũng chỉ là nạn nhân mà thôi. Thợ săn ảnh bây giờ đã rất hòa nhập và ra dáng với vai trò giám đốc truyền thông Sunday. Anh đã quen với việc đem những hộp xương cá triệu đô đi đút lót các cán bộ cấp cao. Những người trước kia khinh thường anh ấy, bây giờ đều ngoan ngoãn phục tùng anh. Nhân vật mà team Sunday ngắm đến lần này là kẻ thù trong quá khứ của thợ săn ảnh. Tổng biên tập báo Nara vì chơi cờ bạc mà vay nặng lãi của xã hội đen. Thợ săn ảnh cho người tới massage cho anh ta, ép lăn tay ghi nợ khoản nợ khổng lồ 400 triệu won. Cấp dưới và sếp cũ gặp mặt trong hoàn cảnh trớ trêu. Thợ săn ảnh đang tự tay điều tra lại vụ việc oan trái của mình khi xưa. Cô gái xinh đẹp họ Jean tuy rằng rất lo lắng cho thợ săn ảnh nhưng vẫn luôn miệng chối đầy đẩy. Con gái của thợ săn ảnh sau khi ghép trái tim mới, tình hình sức khỏe của cô bé rất khả quan, phục hồi rất nhanh. Giám đốc báo Nara đã đích thân tới thăm mẹ con cô bé. Vợ cũ của thợ săn ảnh đã tháo bỏ sự chán ghét với anh ấy sau khi biết những gì anh ấy đã làm và hy sinh vì con gái. Dù cô ấy đã cho phép anh gặp con gái, nhưng có vẻ thợ săn ảnh vẫn chưa sẵn sàng để đối diện với con gái mình với danh xưng cha ruột. Giám đốc báo Nara đã gặp thợ săn ảnh để gửi lời xin lỗi chân thành. Anh ấy đã từ chối lời mời quay lại làm nhà báo vì cho rằng bản thân mình đã không còn xứng đáng nữa. Cô gái xinh đẹp và vệ sĩ của mình tới bệnh viện, họ lén lấy vân tay của gã họ cho khi hắn đang bị chết não. Cô ấy vẫn đang cố bới móc lại vụ việc về cái chết bí ẩn của bác sĩ Kim năm xưa. Thợ săn ảnh đã quay lại tòa báo Nara, mọi người đều chào đón anh ấy một cách nồng nhiệt. Anh ấy quyết định hợp tác giúp Nara chụp một vài tấm ảnh hot. Khi mọi người đang bàn luận về mục tiêu sắp tới thì tổng biên tập Jean đã trở lại. Thợ săn ảnh và cô ấy có một cuộc nói chuyện đầy ý vị. Đôi bên đều quan tâm đến nhau nhưng lại dùng công việc làm cái cớ che đậy. Hai gã công tố viên xấu xa nhậu say cùng nhau, sau bao cố gắng thứ bọn chúng nhận được chỉ là thất bại. Rượu vào khiến chúng phun ra những lời oán hận xã hội tận đáy lòng. Nước mắt tuôn rơi khi trò chơi phải kết thúc. Công tố viên cũng đái đường như thường nhé. Tổng biên tập Jean muốn hợp tác cùng bọn họ. Mặc dù hai gã này hơi cố chấp và độc đoán, nhưng lại thuộc loại tốt cho đất nước. Mục tiêu lần này họ nhắm đến có thế lực rất lớn, cần phải chuẩn bị thật kỹ càng trước khi hành động. Thợ săn ảnh đã học được rất nhiều điều bổ ích từ tổng biên tập Jean, cô ấy ảnh hưởng rất nhiều tới hành động và óc phán đoán của anh ấy sau này. Bên Sunday sẽ chịu trách nhiệm đóng vai ác đi săn ảnh hot, còn bên Nara sẽ chịu trách nhiệm đóng vai chính nghĩa phơi bày sự thật. Tổng biên tập Jean luôn bị bối rối mỗi khi đứng trước thợ săn ảnh. Khi ở trước mặt anh ấy, cô hay bị tình cảm chi phối hành động. Thợ săn ảnh cũng có mặt tại hiện trường mà team Sunday đang chuẩn bị tác nghiệp. Khi vào bên trong anh ấy mới phát hiện đám cáo già này đã sớm giăng bẫy với đồng nghiệp của mình rồi. Việc anh được mời tới đây cũng nằm trong sự sắp xếp của bọn chúng cả. Team Sunday đang gặp nguy hiểm, cảnh sát được trang bị vũ khí tiên tiến đang ngắm họng súng chĩa về phía từng người bọn họ. Với bộ óc nhanh nhạy nên thợ săn ảnh nhanh chóng nảy số ngay, bản thân anh đã bị chúng cho vào chồng. Mà kẻ đó không phải ai khác chính là lão giám đốc Nara mà anh vẫn kính trọng. Lão ta cũng không còn e dè gì nữa mà kể cho anh nghe tốt tuồn tuột hết mọi chuyện. Ông ta đã ẩn sau cái lốt đạo mạo này rất lâu rồi. Tòa báo Nara luôn tự nhận mình là nhân danh công lý và chính nghĩa, nhưng kẻ cầm đầu lại là một tên đốn mặt đáng ghê tởm. Lão ta muốn ép thợ săn ảnh giúp bọn chúng nắm thóp một kẻ quyền lực khó ưa khác. Đối với chúng, anh chỉ là một công cụ để lợi dụng mà thôi. Món lời hậu hĩnh mà lão ta đưa ra là cho anh một thân phận nhà báo tại Nara để anh có thể quang minh chính đại đối mặt với con gái mình. Vừa ra khỏi ngôi biệt thự, anh liền ra lệnh cho người của mình rút quân.
Đợi khi các nhân viên đã về hết, cô gái xinh đẹp và cộng sự của mình mới đăng nhập vào hệ điều hành bằng dấu vân tay của lão cho. Họ tìm được rất nhiều tệp tin hay ho. Vì đang bị giám sát 24/24, nên thợ săn ảnh đành phải nói dối qua mặt tổng biên tập Jin. Bên Nara gửi người tới làm việc cùng Sunday là một cô gái xinh đẹp. Cô ta dùng vài giờ đồng hồ để thao thao bất tuyệt kể lại chuyện mình đã gặp phải. Với khả năng của mình, tổng biên tập Jin nhanh chóng đọc vị được mọi chuyện mà thợ săn ảnh đang cố giấu giếm. Mục tiêu của họ là ngăn cản gã mục tiêu được cho là biến thái kia, ngăn hắn tranh cử và thành công trở thành tổng thống mới. Team Sunday đã họp các thành viên cấp cao để họp chuẩn bị về các bước tiến hành tác nghiệp. Họ đưa ra kế hoạch vô cùng chi tiết và bài bản, nhất định mục tiêu sẽ sa bẫy. Thợ săn ảnh vẫn im lặng, anh ta mất tập trung trong suốt quá trình diễn ra cuộc họp. Gã họ cho đã được một người bịt mặt dìu trốn khỏi bệnh viện. Tổng biên tập Jin và tài xế lái xe trên đường thì phát hiện có xe bám đuôi. Họ tỏ ra như không biết gì mà vẫn tiếp tục hành trình. Mục tiêu đã xuất hiện sau khi xuống xe, anh ta kéo vali đi vào khách sạn. Một thành viên Team Sunday xuất hiện, anh ấy đóng giả fan hâm mộ chụp ảnh cùng mục tiêu. Họ cố tình sắp xếp cho thị trưởng ở trên tầng 20, còn đám tay chân bị tách riêng ra. Toàn bộ hành tung của mục tiêu đều bị Sunday theo dõi, còn hành tung của bọn họ lại bị cảnh sát theo dõi. Mục tiêu đã ăn bánh và đánh răng, uống nước theo đúng như Team Sunday dự đoán. Diễn viên nữ xuất hiện, làm các thủ tục đầy đủ như trong kịch bản từ trước. Cô ấy đánh lại chiếc bàn chải mà mục tiêu đã dùng, sau đó đi tắm còn cố tình lưu lại nhiều sợi tóc rụng. Mục tiêu bị thuốc có trong nước làm cho mệt mỏi và buồn ngủ. Cô diễn viên có lỡ uống một ngụm nước nhỏ, nhưng đã kịp thời uống thuốc giải ngay sau đó. Khi các đồng nghiệp bên cạnh bàn bạc sôi nổi, thì mục tiêu buồn ngủ đến mức mắt díp cả xuống. Ông ta cố gắng rất nhiều nhưng không tài nào chống lại sức cám dỗ của cơn buồn ngủ. Cô gái diễn viên tuy đã uống thuốc giải ngay, nhưng vẫn ngủ mê mệt không biết trời trăng mây gió gì nữa. Tổng biên tập Jin phải rời xe đi tìm cách cứu vãn tình hình. Các đồng nghiệp ái ngại, đành phải đưa mục tiêu về phòng nghỉ ngơi. Còn công việc đành để đến hôm sau sẽ bàn bạc tiếp vậy. Một cô gái mặc đồ ngủ đã nhanh chân bước vào phòng trước khi mục tiêu trở lại. Sau khi dàn dựng cảnh cô gái và vị thị trưởng kia nằm trên giường cùng nhau và chụp ảnh lại, thì mọi người dìu cô gái rời đi, dọn dẹp sạch hiện trường. Thợ săn ảnh xuất hiện ngay để nghiệm thu những bức ảnh thành quả. Đám cảnh sát xuất hiện ngay sau đó, họ đuổi người của Team Sunday đi và cướp máy ảnh. Tất cả sập vào phòng, mục tiêu vô cùng suy sụp ngồi trên giường, cảnh sát thu thập lấy các mẫu vật. Sau đó họ sao lưu lại các tấm ảnh gửi cho lão chủ tòa soạn Nara và gã nghị viên ngay. Nhân lúc bọn họ sơ hở không để ý, thị trưởng đã dùng điện thoại của mình liên hệ cho ai đó. Bọn cảnh sát bị ép buộc thả đám người Team Sunday đi. Thợ săn ảnh trở thành kẻ phản bội trong mắt tổng biên tập Jin và cấp dưới. Họ chỉ có thể trơ mắt nhìn anh hợp tác và đi cùng đám cảnh sát. Thợ săn ảnh hộ tống thị trưởng về gặp ngài Na. Anh không quên đòi lại máy ảnh của mình từ tay cảnh sát. Chủ tòa soạn Nara tỏ ra rất ngạo mạn chỉ trích thị trưởng, mà không biết rằng cuộc trò chuyện của mình đã được quay trực tiếp, gửi cho bên cảnh sát và công tố viên. Khi thị trưởng muốn giải thích thì bị thợ săn ảnh chặn miệng lại. Tham vọng của lão Nara này quá lớn, ông ta muốn từ những hình ảnh mình nắm được mà thâu tóm bên cảnh sát và công tố viên, nhưng không hề biết ông ta muốn làm nhưng Team Sunday có đồng ý hay không. Thư ký ô chen ngang cuộc nói chuyện của ông ta. Lão Nara nghe cuộc gọi của ngài Kang mà mặt méo sệch. Cảnh sát sập vào khiến ông ta bây giờ mới biết mình bị bẫy rồi. Lão tưởng là con sói già lùa đàn gà con, ai ngờ bị con gà con phản công mổ chột mắt. Lão ta giơ súng bắn về phía thợ săn ảnh, khiến anh trúng đạn đổ sập xuống đất. Sau đó lão bị bế ra xe vì tội giết người. Khi ngồi trên xe, lão ra lệnh cho đồng bọn của mình đăng hết các bức ảnh mật lên mạng. Đáng tiếc các cảnh sát đều là do Team Sunday giả dạng thành. Điện thoại của ông ta cũng đã bị đồng hóa iSilute. Người đáng ra phải chết là thợ săn ảnh, bây giờ lại sống sờ sờ một cách bình an vô sự. Tổng biên tập Jin phát hiện ra mọi chuyện chỉ bằng một câu nói dối vụng về của thợ săn ảnh. Mọi chuyện được kết thúc trong êm đẹp, công lý luôn chiến thắng trong mọi trường hợp. Những người đại diện công lý có thể có mặt ương ngạnh của riêng mình, nhưng khi đối đầu với tội phạm chân chính họ vẫn sẵn sàng bỏ đi cái tôi, sự thù ghét của riêng mình mà hợp tác cùng nhau. Sunday đã tạo ra hai căn phòng giống nhau, mọi việc thành công như bây giờ cũng nhờ sự hợp tác của thị trưởng. Thật ra diễn viên nữ chưa từng vào phòng của thị trưởng và những bức ảnh lão Na nhận được cũng chỉ là ảnh ghép mà thôi. Lão cho ở trong bệnh viện với tình trạng ngờ nghệch như một đứa trẻ. Ông ta yêu màu hồng và ghét sự giả dối nên bộ điện thoại máy tính đều có màu hường cả. Con gái thợ săn ảnh đã khỏe lại, cô bé có thể múa hát như bao bạn bè khác. Anh ấy lén tới xem cô bé biểu diễn, khi định im lặng rời đi thì bị tiếng gọi cha thân thương của cô bé kiềm chân lại. Cuối cùng anh có thể được nghe chính con gái mình cất lên tiếng cha thân thương mà mình hằng ao ước rồi. Một cái ôm ấm áp đủ cho anh mãn nguyện, anh cảm thấy thật xứng đáng cho những khó khăn mình đã trải qua. Cuối cùng thì người phụ nữ gắn bó cùng anh suốt quãng đường đời còn lại chính là nữ tổng biên tập xinh đẹp họ Jin. Nhìn họ thật đẹp đôi, bên nam chững chạc bên nữ lại quyến rũ có thừa, họ sinh ra như để dành cho nhau vậy. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.